안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 평안하셨습니까? Mọi người có bình an không ạ? 자리가 좀 부족해 보이네요. Hình như là hơi thiếu chỗ đúng không ạ? 네, 앞에 또 자리가 있는 것 같고. Bên trên này vẫn còn một chỗ đấy ạ. 오랜만에 오신 분도 계시고 Cũng có những anh chị em lâu rồi mới tới ạ. 반갑습니다. Rất vui được gặp mọi người. 네, 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng nhau cầu nguyện ạ. 저희를 사랑하시는 아버지 하나님 너무나 Chúng 감사드립니다. con thực lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha yêu thương chúng con. 저희를 위해서 십자가를 지시고 Chúa đã vì chúng con mà vác thập tự giá. 또 저희들의 구원을 위해서 모든 것을 행해 주신 하나님 감사드립니다. Và chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài đã làm mọi việc vì chúng con. 우리가 늘 주님의 은혜를 기억하고 살 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con luôn sống và nhớ đến ân điển của Chúa. 주님의 은혜 속에서 하루하루 살기를 원합니다. Chúng con mong muốn có thể sống trong ân điển của Chúa mỗi ngày, mỗi ngày. 주님 오늘 주일 우리 형제자매님들 한 자리 Chúa ơi, 모였습니다. vào ngày Chủ nhật hôm nay các anh chị em của chúng con đã cùng nhóm lại tại đây. 우리가 모일 때마다 주님 함께 해주셔서 Nguyện xin Chúa ở cùng với chúng con mỗi khi chúng con nhóm lại 우리에게 필요한 은혜를 채워주시고 và lấp đầy cho chúng con những ân điển cần thiết. 우리가 무엇을 하며 또 어떤 길로 가야 할지 알려주시기 Xin 원합니다. Chúa cho chúng con biết chúng con phải làm gì và đi con đường nào. 우리가 복음을 전하며 살아가고 있습니다. Chúng con đang sống và truyền giao tin lành Chúa ơi. 하나님께서 완성하신 귀한 복음을 우리가 전할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể truyền giao tin lành quý báu mà Chúa đã hoàn tất. 또 많은 사람들이 하나님의 사랑을 알 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để có nhiều người có thể nhận biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 학예 수양회가 얼마 남지 Không còn 않았습니다. bao lâu nữa sẽ đến hội tu dưỡng mùa hè. 또 이번에 많은 영혼들이 귀한 복음 잔치에 참여할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để lần này có nhiều linh hồn có thể tham gia vào bữa tiệc tin lành quý báu. 또 많은 사람들의 영혼을 건져 주시기 원합니다. Và xin Chúa cũng cứu vớt nhiều linh hồn. 그것을 위해서 준비하는 모든 분들의 손길을 주님 인도해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài dẫn dắt mọi đôi bàn tay đang chuẩn bị cho sự kiện này. 또 새로 오시는 분들이 부족하지 않을 수 있도록 주님 채워 Nguyện xin 주시옵소서. Chúa Ngài cũng lấp đầy để cho những người mới tham gia không có điều gì cảm thấy thiếu. 예수님 이름으로 Chúng con thành 기도드렸습니다. kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 여호수아 6장을 Chúng 찾겠습니다. ta cùng mở sách Giô-suê đoạn 6 ạ. 여호수아 Giô-suê 6장입니다. đoạn 6 ạ. 여호수아 6장 Giô-suê đoạn 6 ạ. 1절부터 Từ câu 1 ạ. 제가 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc ạ. 이스라엘 자손들로 인하여 여리고는 굳게 닫혔고 출입하는 자가 없더라. Bấy giờ Jericho đóng cổng thành và canh gác cách nghiêm ngặt đối với những dân Israel không cho người vào ra. 여호와께서 여호수아에게 이르시되 보라 내가 여리고와 그 왕과 용사들을 내 손에 붙였으니 Đức Giê-hô-va phán với Giô-suê: Kia, ta đã phó Jericho, vua và các dũng sĩ của nó vào tay con. 너희 모든 군사는 성을 둘러 성 주위를 매일 한 번씩 돌되 엿새 동안을 그리하라. Vậy con cùng tất cả chiến sĩ hãy đi vòng quanh thành một lần và phải làm như vậy trong 6 ngày. 제사장 일곱은 일곱 양각 나팔을 잡고 언약궤 앞에서 행할 것이요 7일에는 성을 7번 돌며 제사장들은 나팔을 불 것이며 7 thầy tế lễ sẽ cầm 7 cây kèn bằng sừng đi trước hòm giao ước, nhưng qua ngày thứ 7 các con phải đi vòng quanh thành 7 lần và các thầy tế lễ sẽ thổi kèn lên. 제사장들이 양각 나팔을 길게 울려 불어서 그 나팔 소리가 너희에게 들릴 때에는 백성이 다 큰 소리로 외쳐 부를 것이라. 그리하면 그 성벽이 무너져 내리리니 백성은 각기 앞으로 올라갈지니라 하시매. Khi những thầy tế lễ thổi một hồi kèn dài và khi các con vừa nghe tiếng kèn thì tất cả dân chúng phải la lớn lên, tường thành sẽ đổ sập xuống rồi dân chúng sẽ trèo lên, mỗi người tiến thẳng về phía trước. 네, 우리 여리고성 전투를 아마 기억하실 겁니다. Và có lẽ rằng mọi người đều nhớ đến trận chiến thành Jericho ạ. 이스라엘 백성이
하나님이 약속하신 땅에 들어갈 때 처음으로 만났던 성이 여리고 성입니다. Thành đầu tiên mà dân Israel gặp khi mà đi vào trong vùng đất Canaan là vùng đất mà Đức Chúa Trời hứa, đó chính là thành Jericho ạ. 예, 이 여리고 성은 난공불락의 철옹성입니다. Thành Jericho chính là một thành kiên cố và khó để mà có thể xâm lược ạ. 예, 아주 견고했던 성이죠. Là một cái thành rất là kiên cố, bất khả xâm phạm ạ. 그래서 사실은 이런 성을 보면은 Trên thực tế khi mà nhìn vào cái thành này ạ 자신이 없죠. thì sẽ không có tự tin đúng không ạ? 예, 이 성을 어떻게 무너뜨릴 수 있을까? Làm thế nào mà có thể làm đổ sập được cái thành này đây ạ? 자신이 없잖아요. Họ không có tự tin ạ. 예. 근데 하나님은 이 성을 무너뜨릴 방법을 이렇게 말씀을 Tuy 해주셨습니다. nhiên Đức Chúa Trời đã phán cái phương pháp để có thể làm đổ sập thành này ạ. 예, 그래서 근데 그 방법이 Và cái phương pháp này ạ 참 인간적인 눈으로 보면은 어리석게 보일 수 있죠. trong mắt người thường nhìn vào thì có vẻ là trông nó rất là dại dột ạ. 여기 4절에 보시면은 Như ở câu 4 à, 예, 3절이죠. ở câu 3 너희 모든 군사는 성을 둘러 성 주위를 매일 한 번씩 돌되 엿새 동안을 그리하라. câu 3 có nói con cùng tất cả các chiến sĩ đi vòng quanh thành một lần và phải làm như vậy trong 6 ngày. 예, 성을 무너뜨리는 방법이 뭐예요? Cái phương pháp để có thể làm đổ sụp cái thành này là gì đây ạ? 예, 도는 거예요, 도는 거. Đi vòng quanh thành ạ. 돌고 Đi vòng quanh ạ 같이 외치는 거. và cùng hô vang lên ạ. 그게 이제 방법이죠. Đó chính là phương pháp ạ. 예, 그래서 사실 인간적으로 생각해 보면은 Trên thực tế nếu như suy nghĩ theo cách con người ạ 무슨 이런 전략이 있습니까? thì chúng ta có thể suy nghĩ là đấy đâu ra cái chiến lược như thế này. 예, 보통은 가장 약한 부분이 어디인지 생각해 보고 Mà bình thường sẽ suy nghĩ xem cái điểm yếu nhất của họ ở đây là gì ạ? 어떤 군사적인 방법을 전략을 생각해야 되잖아요. Và sẽ suy nghĩ đến cái chiến lược mang tính quân sự đúng không ạ? 그래서 사실은 이런 방법을 왜 주셨냐면은 Trên thực tế tại vì sao Đức Chúa Trời lại ban cho dân Israel cái phương pháp này ạ? 이 여리고성 전투는 Trong trận chiến thành Jericho ạ, 믿음의 전투다 이거예요. đây là trận chiến về đức tin ạ. 예, 이거는 우리에게 교훈으로 주신 겁니다. Đây là Đức Chúa Trời ban cho chúng ta làm bài học ạ. 예, 이 여호수아를 읽는 우리들이 Để cho chúng ta những người đọc sách Giô-suê 하나님의 믿음의 전쟁이 어떻게 승리할 수 있는지를 보여주시는 거예요. là cho chúng ta thấy được một điều rằng trong trận chiến về mặt đức tin làm thế nào để có thể giành chiến thắng ạ. 예, 이거는 믿음으로 무너뜨리는 전쟁입니다. Và đây là trận chiến làm sụp đổ thành bằng đức tin ạ. 여리고 성이 실제로 발견이 됐습니다. Người ta đã tìm thấy thành Jericho trên thực tế ạ. 예, 20세기 초부터 20세기 말까지 Từ đầu thế kỷ 21 cho đến cuối thế kỷ 21, 많은 고고학자들이 이스라엘 땅에서 많은 것들을 찾아냈었는데요. nhiều các nhà khảo cổ học đã tìm được nhiều thứ ở trên đất Israel ạ. 예, 영국의 고고학자들 그리고 이탈리아의 고고학자들이 Các nhà các nhà khảo cổ học của Anh và Italia 예, 이 여리고성을 발견을 했죠. đã phát hiện ra thành Jericho ạ. 예, 그래서 이 땅속을 파보니까 그 여리고 고대 도시가 발굴이 된 겁니다. Khi mà đào đất ạ, họ đã khai quật được thành Jericho ở dưới lòng đất ạ. 네. 여기 3장에 보시면은 Ở trong đoạn 3, 3장 đoạn 3, 15절입니다. câu 15 ạ. 요단이 몸에 거두는 시기에는 항상 언덕에 넘치더라. Lúc ấy nước sông Giô-đanh dâng lên tràn bờ trong suốt mùa gặt. 예, 이 백성들이 요단강을 건너서 여리고 땅으로 들어가는 장면인데 Đây chính là cảnh mà dân Israel đi qua sông Giô-đanh và đi vào trong đất Canaan ạ. 여기가 모맥을 거두는 시점이라고 그러잖아요. Và ở đây người ta đã nói là vào mùa gặt đúng không ạ? 그러니까 추수기를 지나는 때에 이제 여호수아가 군대를 이끌고 들어간 겁니다. Có nghĩa là sau mùa gặt ạ, Giô-suê đã đem theo quân lính và đi vào thành này ạ. 예, 그래서 이 안에는 많은 곡식들이 발견이 됐잖아요. Bởi vậy nên tại nơi vị trí mà người ta phát hiện thành Jericho đã thấy rất nhiều những cái hũ lương thực ạ. 예, 학자들이 발견해낸 그 유적지 안에서 Tại nơi di tích mà các nhà học giả phát hiện về thành Jericho, 많은 곡식이 담긴 그 곡식 단을 물론 화석이 됐죠. 그 단을 발견을 họ 했잖아요. phát hiện ra rất nhiều những cái hũ đựng lương thực và đương nhiên rằng nó bây giờ đã thành hóa thạch rồi ạ. 예, 그 말은 포위 기간이 짧았다는 얘기고요. Và điều này mang theo ý nghĩa đó là cái thời gian bao vây thành nó ngắn ạ. 예, 그리고 이 여호수아서에 기록된 이 시점이랑 딱 들어맞는 거죠. Và thời điểm đó nó đồng nhất với thời điểm được ghi chép trong sách Giô-suê ạ.
그리고 6장 Đoạn 6. 6장 20절에 보시면요. Đoạn 6 câu 20 ạ. 24절입니다. 24절. Câu 24 ạ. Đoạn 6 câu 24. 무리가 불로 성읍과 그 가운데 있는 모든 것을 사르고. Rồi họ phóng hỏa đốt thành và mọi vật trong thành. 예, 거기 있는 것들을 이제 다 불로 살라서 죽였잖아요. Có nghĩa là họ đã dùng lửa để thiêu đốt toàn bộ mọi thứ ở trong thành ạ. 그래서 그 유적지에 가 보면 이제 그 한 1m 정도 두께의 재들이 그 유적지를 이렇게 덮고 있다라고 합니다. Bởi vậy nên tại nơi di tích mà họ phát hiện thành Jericho, ở đó khoảng một cái độ dày là 1 mét ạ. Họ tìm thấy ở đây là một lớp tro ạ. 예, 그래서 이 성경은 어떤 신화나 전설이 아니고 Bởi vậy nên sách Kinh Thánh không phải là thần thoại hay là truyền thuyết ạ. 이 성경은 역사적인 Mà 사실이거든요. sách Kinh Thánh chính là sự thật về mặt lịch sử ạ. 지금도 그 여리고라는 지명이 그대로 있고 Và bây giờ vẫn còn y nguyên cái vị trí tên của địa danh Jericho ạ. 성경에 기록된 여리고성의 그 모습이 지금도 남아 있는 겁니다. Và bây giờ nó vẫn còn đọng lại hình ảnh về thành Jericho giống như ở trong Kinh Thánh có ghi chép ạ. 이 성은 아주 높은 성이었어요. 여리고성은. Thành Jericho là một thành rất cao ạ. 네, 그래서 일단 기본적으로 언덕이 한 4, 5m 정도 되고요. Về mặt cơ bản ạ, nó được xây dựng ở trên một đồi cao khoảng 5 cho đến 6 mét ạ. 그 위에다가 진흙 벽돌로 한 6m 되는 벽을 세웠습니다. Và trên đó người ta xây dựng cái bức tường thành bằng gạch đất nung với độ cao khoảng 6 mét ạ. 그리고 또 그 안에는 내벽이 있었어요. Và 내벽. rồi ạ, nó còn có cả bức tường thành trong nữa ạ. 그러니까 이 언덕에다가 Người ta xây ở trên một cái đồi cao, 외벽에다가 rồi xây lên đó là Ồ. cái tường thành ngoài ạ. 그 안에 또 내벽이 또 세워져 있어요. Rồi sau đó là bên trong người ta lại xây thêm một cái bức tường thành nội thành ở bên trong ạ. 그러니까 밖에서 여리고성을 딱 보면은 Bởi vậy nên nhìn từ bên ngoài vào thành Jericho ạ, 진짜 무슨 빌딩 같은 거예요. thì trông nó giống như là một tòa nhà nào đó ạ. 거의 20m 정도 되는 큰 빌딩이에요. Là một cái tòa nhà rất cao, cao đến độ khoảng 20 mét ạ. 예. 그리고 이 안에는 지금 곡식이 많이 들어가 Và 있습니다. bây giờ ở trong thành Jericho này có rất nhiều lương thực ạ. 또 학자들은요 이 안에 샘이 있었다고 그래요. 샘. Và các nhà học giả nói rằng ở trong cái thành Jericho còn có cả suối nước ạ. 그러니까 외부에서 그 공격이 있어도 Bởi vậy nên cho dù bị tấn công ở bên ngoài, 예, 그 안에서 이렇게 딱 그 성을 지킬 수 있는 충분한 조건이 있었던 겁니다. thì bên trong thành họ vẫn đủ các yếu tố để duy trì và bảo vệ thành ở bên trong ạ. 근데 이 여리고 성은 Nhưng mà thành Jericho này ạ, 어떤 의미가 있을까요? nó có ý nghĩa gì đây ạ? 성경에는 Ở trong Kinh Thánh ạ, 이 사람이 성과 같다 이런 말씀을 많이 có 하고 lời 있거든요. Kinh Thánh, nhiều lời Kinh Thánh nói rằng con người giống như thành trì ạ. 예, 그래서 이 사람의 마음을 성이라고 표현한 것도 있고 Cũng có nơi biểu hiện rằng tấm lòng của con người giống như thành trì ạ. 이 고린도전서 10장에는 Hay như ở trong Cô-đinh-tô nhất đoạn 10 ạ, 모든 높아진 것을 다 파하며 무너뜨린다라고 했습니다. 하나님께서. Đức Chúa Trời có nói rằng tất cả mọi điều gì tự cao lên thì đều sẽ bị làm cho sụp đổ ạ. 그러니까 이 높아진 것, Cái việc mà làm cao lên, tự cao lên ạ, 또 견고한 것, những cái mà kiên cố ạ, 그것이 성이거든요. tất cả cái đó là thành trì ạ. 그러니까 사실은 우리 안에도 여리고 성과 같은 모습들이 있는 거예요. Trên thực tế trong tấm lòng của chúng ta cũng có những hình ảnh giống như thành Jericho ạ. 무너지지 않는 것들이 있거든요. Có những cái mà chúng ta không chịu khuất phục và làm sụp đổ nó ạ. 우리 안에 아주 견고하게 넘어지지 않는 것들이 있습니다. Trong tấm lòng của chúng ta cũng có những cái rất kiên cố và chúng ta không chịu làm khuất phục nó ạ. 그것이 내 성격 생각일 수도 있고 Cái đó nó có thể là suy nghĩ của mình. 내 버리지 못하는 그런 죄가 될 수도 있고 Đó nó cũng có thể là cái tội lỗi mà chúng ta không chịu vứt bỏ đi ạ. 그게 이제 성이거든요. Cái đó nó chính là thành trì ạ. 무너지지 않는 거예요. Nó không chịu để khuất phục và sụp đổ ạ. 그런 것들을 보면 참 이거 어떻게 무너뜨리냐. Nhìn vào cái đó chúng ta có thể có suy nghĩ rằng làm thế nào để có thể làm khuất phục nó đây. 자신이 없어지죠. Chúng ta không có tự tin khi mà nhìn vào nó đúng không ạ? 또 우리가 전도하는 모든 대상들이 여리고와 같은 겁니다. Và mọi đối tượng mà chúng ta truyền giảng thì nhìn vào trông như thành Jericho đúng không ạ? 아주 견고해요. Trông rất kiên cố ạ. 여기 6장 1절에 보시면은 Trong đoạn 6 câu 1 ạ. 이스라엘 자손들로 인하여 여리고는 굳게 닫혔고 출입하는 자가 없더라.
canh gác cách nghiêm ngặt đối với dân Israel, không cho người vào ra. 여리고성 사람들은요, Người thành Jericho 예, 문을 닫고 기다리는 거예요. họ đóng cửa và chờ. 전쟁할 마음이 없습니다. Tức là họ không có cái tinh thần muốn chiến tranh ạ. 우리가 전도하는 사람들도 그렇죠? Những người mà chúng ta truyền giảng cũng vậy đúng không ạ? 그냥 닫고 있어요. 닫고. Họ đóng sẵn tấm lòng ạ. 예, 전쟁하려고 하지 않습니다. Họ không có muốn chiến tranh ạ. 예, 그냥 안 들으려고 하는 Họ 거예요. chỉ muốn là không nghe thôi ạ. 예. 이 전도할 때 보면은 Khi mà chúng ta truyền giảng ạ, 사람이 여리고성 같잖아요. con người giống như thành Jericho đúng không ạ? 어제도 전도 신방 갔다 왔는데 Ngày hôm qua mọi người cũng đi thăm nhà truyền giảng ạ. 예, 우리 양자매님 어머님이 엄청 강하시던데요. Mẹ của người chị em Giang rất là cứng lòng ạ. 막 많은 사람들이 같이 가자고 Rất nhiều người 옆에서 ở bên cạnh khuyên là mời đi ạ. 막 이야기하는데 Liên tục nói ạ. 아주 단단해요. Nhưng mẹ rất cứng ạ. 여리고성을 보는 것 같았어요. Giống như là thầy thấy thành Jericho ạ. 예. 아, 진짜 대단하시다. Nên thầy thấy là ui rồi. 보통은 이렇게 좀 이야기하면 Bình thường nếu như mà mọi người chia sẻ ạ, 또 간다고 이야기하실 수도 있는데 thì có thể là bản thân mình sẽ nói ít nhất là một câu là thôi chịu đi ạ. 그리고 저희가 이제 처음 간 거 아니잖아요. Mà đây cũng không phải lần đầu mọi người về đó ạ. 예. 몇 년 동안 갔죠. Mấy năm nay cũng về rồi ạ. 근데 항상 똑같으셔요. Nhưng mà năm nào bác cũng nói một câu ạ. 그러니까 우리가 보면은 giống nhau 전도하는 분들이 여리고성과 같거든요. Những người mà chúng ta truyền giảng thì giống như thành Jericho 야, ạ. 저게 정말 무너질 수 있을까? Liệu rằng ạ, cái thành kia có thể nào mà sụp đổ được không ta? 너무 견고한 거예요. Kiên cố quá 그리고 싸울 마음이 없어요. và cũng không có tấm lòng là muốn chiến tranh ạ. 싸울 마음이 없어요. Không có tấm lòng muốn chiến đấu ạ. 우리는 싸우려고 하는데 Chúng ta thì cố để chiến đấu ạ. 싸울 마음이 없어요. Nhưng bên kia thì không muốn chiến ạ. 여리고성과 같은 겁니다. Nó giống như thành Jericho ạ. 그런데 이 여리고성이 언제 Nhưng mà 무너졌습니까? thành Jericho này sụp đổ khi nào ạ? 하나님 뜻대로 순종할 때 무너지잖아요. Khi mình vâng phục theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì thành này sụp đổ ạ. 이것은 믿음의 전쟁이에요. Đây là trận chiến về đức tin ạ. 예. 군사들이 Quân lính ạ 7일 동안 đã đi vòng quanh thành trong 7 ngày. 하루에 한 바퀴씩 여리고성 주변을 돕니다. Mỗi ngày đi vòng quanh thành một vòng ạ. 그리고 마지막 날에는 Và đến ngày cuối cùng 7바퀴를 돌았어요. họ đã đi vòng quanh thành 7 vòng ạ. 그래서 총 13바퀴. Nên là tổng cộng là 13 vòng ạ. 예. 7이 2번 있는 겁니다. 7이 2번. Tức là 2 lần 7 ạ. 예. 7은 이제 완전수거든요. Mà 7 là con số hoàn hảo ạ. 하나님의 수잖아요. Là số của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 6은 인간수, 6 là số của 불완전수입니다. con người, là con số Sao không làm hoàn sao? hảo ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 7일 동안 도는 것이고 Cái việc mà họ đi vòng quanh thành trong 7 ngày 또 마지막 날에는 và vào ngày thứ 7번을 7 돌았습니다. thì họ đi vòng quanh 7 vòng ạ. 예, 7 두 개가 겹쳐 있는 겁니다. Là hai con số 7 trùng với nhau ạ. 그래서 하나님의 말씀대로 했을 때 Khi mà mình làm theo lời của Đức Chúa Trời ạ, 승리할 수 있어요. thì mình có thể giành chiến thắng ạ. 신앙의 승리의 원리는 Nguyên lý để giành chiến thắng trong đức tin ạ, 구약이나 신약이나 똑같습니다. ở trong Cựu Ước hay Tân Ước thì đều giống nhau ạ. 군사들을 앞세우고 Khi mà mình dẫn theo quân lính và đi ra ạ, 예, 그 뒤에는 thì phía đằng sau ạ, 7명의 제사장들이 따라갑니다. có 7 thầy tế lễ đi theo sau ạ. 나팔을 들고 갑니다. Họ đem theo kèn ạ và 그리고 đi ạ. 언약궤가 있습니다. Và họ khiêng theo hòm giao ước ạ. 그리고 진 끝에는 또 군사들이 있어요. Và ở cuối trại quân ạ cũng có quân lính ạ. 그러니까 이스라엘 백성들 가운데 가장 중앙에 tức là 언약궤가 있는 겁니다. Cái ở trung tâm nhất của dân Israel đó chính là hòm giao ước ạ. 언약궤는 말씀을 상징하는 거예요. Hòm giao ước là tượng trưng cho lời của Đức Chúa Trời ạ. 나팔은 Còn kèn ạ 하나님의 명령을 말합니다. là nói về mệnh lệnh của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 나팔을 불면은 Nên là khi mà họ thổi kèn ạ, 이스라엘 백성이 이렇게 모이거든요. dân Israel sẽ nhóm lại ạ. 그리고 나팔을 길게 불면은 Và nếu như mà tiếng kèn thổi dài ra ạ, 행진하라는 뜻이고 thì có nghĩa là họ sẽ hành quân ạ. 또 전쟁할 때도 나팔을 불었습니다. Và khi mà chiến tranh họ cũng thổi kèn ạ. 이 나팔은 하나님의 명령을 말하는 Tiếng 거거든요. kèn là nói về lời của Đức Chúa Trời, là mệnh lệnh của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 하나님 말씀대로 Mọi thứ ạ, 하나님 말씀대로 행하는 것, khi mà họ làm theo lời của Đức Chúa Trời ạ, 예, 그게 이제 순종인데요. đó chính là sự vâng phục ạ. 예, 그 방법대로 했을 때 Và khi mà làm theo phương pháp đó ạ, 믿음의 전쟁에서 승리할 수 있는 thì họ có 겁니다. thể giành chiến thắng trong trận chiến về đức tin ạ. 그래서 이 내용을 이 짧은 내용입니다. Nội dung này là một nội dung 이 ngắn ạ. 내용을 쭉 보면은 Nếu nhìn trong nội dung này xuyên suốt ạ, 거기에 승리의 요소들이 이렇게 기록이 돼 있습니다. có thể chúng ta thấy được những cái yếu tố giành chiến thắng được ghi chép trong này ạ. 이 5장에 보시면은 Ở trong đoạn 5 ạ, 5장 3절에 đoạn 보시면은 5 câu 3 ạ. 여호수아가 부싯돌로 칼을 만들어 할례산에서 이스라엘 자손들에게 할례를 행하니라.
Vậy Joshua làm những con dao bằng đá lửa và cắt bì cho dân Israel tại đồi Aralot. 예, 일단은 처음에 이제 할례를 행했습니다. Đầu tiên là họ cắt bì ạ, 전쟁을 앞두고. đứng trước một trận chiến ạ. 자, 우리도 이제 여리고 성을 무너뜨려야죠. Chúng ta cũng phải làm sụp đổ thành Jericho đúng không ạ? 예, 그 여리고 성이 어디 있습니까? Và thành Jericho của chúng ta thì ở đâu ạ? 판티에서 있잖아요. Ở Phan Thiết đúng không ạ? 판티에서 있잖아요. Ở Phan Thiết đúng không ạ? 그 여리고 성 무너뜨리는 거예요. Đó là nơi mà mình cần phải làm đổ thành Jericho ạ. 예, 그 전에 Trước đó ạ, 할례를 행해야 thì 됩니다. mình cần phải cắt bì ạ. 할례라는 것은 Cắt bì là gì ạ? 예, 이스라엘 백성이라는 표예요. Là dấu của việc đấy là dân Israel 예, ạ. 하나님께 속해 있다라는 Có nghĩa là 표고 dấu là thuộc về Đức Chúa Trời ạ. 또 구별된 민족이라는 뜻입니다. Có nghĩa là dân được biệt riêng là dân của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 잘못된 것을 잘라 버린다라고 하는 의미도 Và nó 있잖아요. cũng có cái ý nghĩa là cắt bỏ điều sai trái ạ. 예. 그러니까 의사들이 이 할례가 꼭 필요할까 연구를 해봤는데 Các bác sĩ đã nghiên cứu cái việc cắt bì có phải là điều nhất thiết cần phải làm hay không. 그 유대인들은 음경암이 별로 없답니다. 할례를 다 하니까 그 생식기에 생기는 암이 별로 없답니다. Và những người Israel ạ, bởi vì họ cắt bì nên là họ ít có bị ung thư ở cơ quan sinh dục ạ. 예. 그래서 이 의학적으로도 Nên là về mặt khoa học ạ, 그 좋다라고 알려진 것 같아요. điều này cũng được cho biết là điều là tốt ạ. 하여튼 그 안에 이제 세균이 많이 생기니까요. Nói chung là ở trong đó nó có nhiều vi khuẩn ạ. 예. 어떤 우리에게 영적인 교훈도 있다고 생각이 됩니다. Và điều này nó cũng có thể trở thành cái bài học về thuộc linh 그래서 cho chúng ta. 잘못된 것을 이제 잘라 버릴 때 Khi mà chúng ta cắt bỏ những cái điều sai trái đi ạ, 이제 성결한 삶을 살 수 thì 있잖아요. chúng ta có thể sống một đời sống thánh khiết đúng không ạ? 그러니까 이제 잘라 버리는 의미가 있거든요. Nó có cái ý nghĩa là cắt bỏ đi ạ. 예. 우리가 성경에는 마음의 할례를 받으라 그랬거든요. Ở trong 마음의 Kinh Thánh 할례. có nói với chúng ta là hãy cắt bì cho tấm lòng ạ. 예. 그러니까 우리 마음에도 이 잘못된 것들이 있거든요. Trong tấm lòng của chúng ta cũng có những điều sai trái ạ. 그 마음을 잘라 버리는 것이 필요한 거예요. Chúng ta cần phải cắt bỏ cái tấm lòng sai trái đó đi ạ. 죄도 잘라 버려야 되는 Tội lỗi 것이고 cũng là cái mà chúng ta cần phải loại bỏ, cắt bỏ ạ. 우리 잘못된 생각들도 Những cái suy nghĩ sai trái của chúng ta 잘라 버려야죠. cũng cần phải cắt bỏ ạ. 그러니까 수양회 가기 전에 Trước khi đi hội tu dưỡng ạ, 우리가 이제 할례라는 것이 필요한 겁니다. chúng ta cần phải làm một việc đó chính là cắt bì ạ. 구별된 것이 필요한 거죠. Có nghĩa là cần có cái sự biệt riêng ạ. 그리고 Và nữa ạ, 5장 10절에 보시면은 đoạn 5 câu 10 ạ. 이스라엘 자손들이 길갈에 진쳤고 그달 14일 저녁에는 여리고 평지에서 유월절을 지켰고 Dân Israel đóng trại tại Ginh-ganh trong đồng bằng Jericho và giữ lễ vượt qua nhằm ngày 14 tháng ấy vào lúc chiều tối. 예. 이제 광야 40년 동안 유월절 행사가 유월절 제사가 중단되었는데 Trong 40 năm họ sống ở trong hoang mạc thì lễ vượt qua đã bị gián đoạn giữa chừng ạ. 예, 이제 할례도 시작이 됐고 Bây giờ thì họ đã bắt đầu lại cái việc cắt bì 유월절 행사도 다시 시작이 và họ 됐습니다. cũng bắt đầu lại lễ vượt qua. 유월절은 뭐예요? Lễ vượt qua là gì ạ? 예, 양을 잡는 제사 드리는 날이죠. Là ngày dâng tế lễ, là bắt chiên dâng lên cho Đức Chúa Trời đúng không ạ? 우리의 유월절 양 Chiên con của lễ vượt qua của chúng 누굽니까? ta là ai ạ? 예수 그리스도. Là Đấng Christ Giêsu ạ. 그래서 어떤 큰 일을 앞두고서는 Nên là trước một cái sự kiện lớn nào đó ạ, 유월절을 기억해야 됩니다. chúng ta phải nhớ đến lễ vượt qua. 예, 우리를 구원해 주신 예수님. Chúng ta phải nhớ đến Đức Chúa Giêsu là Đấng cứu vớt chúng ta. 그 구원의 은혜가 마음속에 있어야지만 Phải có ân điển của sự cứu chuộc trong lòng chúng ta 여호와의 전쟁에 참여할 수 있는 thì 거예요. chúng ta mới có thể tham gia vào trong trận chiến của Đức Giê-hô-va. 누가 Ai ạ? 누가 하나님의 일을 합니까? Ai là người có thể làm công việc của Đức Chúa Trời ạ? 유월절을 경험한 사람, Là người trải nghiệm lễ vượt qua. 예, 구원받은 사람 말하는 겁니다. Là nói về người nhận được sự cứu rỗi ạ. 하나님께로부터 은혜를 받은 사람, Người mà đã nhận được ân điển từ Đức Chúa Trời ạ. 그 은혜가 있어야지만 Phải có ân điển đó ạ, 주를 위해 살 수가 thì 있잖아요. mới có thể sống vì Chúa. 여리고성은 아주 두려운 전쟁이고 Thành Jericho là một trận chiến rất đáng sợ ạ. 어려운 전쟁입니다. Là một trận chiến rất khó ạ. 그 어려운 일을 하기 위해서는 Để làm được một việc khó như thế này ạ, 은혜가 반드시 있어야 thì 된다는 nhất 거예요. định cần phải có ân điển ạ. 하나님 우리에게 해주신 은혜. Là ân điển mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta ạ. 이그 복음에 관한 구절을 Những câu liên quan đến tin lành ạ, 우리가 암송하고 있는 것이 필요합니다. chúng ta cũng cần phải học thuộc lòng nó ạ.
이거는 잊어버리면 안 되는 Nếu như 겁니다. chúng ta quên mất đi điều này thì không được ạ. 구원받을 때만 필요한 것이 아니고요. Không phải chỉ cần thiết mỗi lúc mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ. 예, 구원받은 사람은 Mà người nhận được sự cứu rỗi ạ 그 구원의 은혜가 지속되는 사람입니다. là người để cho ân điển liên tục được duy trì ở trong mình ạ. 그래서 그리스도의 사랑이 우리를 강권하시는도다 이랬죠? Ở trong Kinh Thánh đã nói tình yêu thương của Đấng Christ khuyên nài chúng tôi, đúng không ạ? Chúng ta 그 강권된 그런 마음이 필요합니다. cần có tấm lòng được khuyên nài ạ. 보라, 아버지께서 어떠한 사랑을 우리에게 주사 하나님의 자녀라 일컬음을 얻게 하셨는고. Kìa, hãy xem Đức Chúa Trời ban cho chúng ta tình yêu lớn như thế nào. Là tình yêu mà đã ban con Ngài cho chúng ta. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니. Nhưng Đức Chúa Trời đã yêu thương thế gian đến nỗi ban con một của Ngài hầu cho hễ ai tin con đấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời, đúng không ạ? 그 하나님이 우리 각자에게 주신 은혜입니다. Là ân điển mà Đức Chúa Trời ban cho từng cá nhân chúng ta. 구주를 생각만 해도 내 마음이 좋거든. Chỉ cần nghĩ đến đấng cứu Chúa, lòng con cũng tốt biết bao. 주님을 생각만 해도 Chỉ cần nghĩ đến Chúa thôi ạ. 마음이 좋아지십니까? Tấm lòng của mình cũng trở nên tốt hơn ạ. 아니면 부담스럽습니까? Hay là mình lại cảm thấy khó chịu và gánh nặng hơn ạ? 그 마음이 좋아야죠. Tấm lòng của mình phải tốt, đúng ạ? 생각만 해도 마음 좋은데 Chỉ cần nghĩ thôi là thấy tốt ạ. 주님이 나에게 주신 은혜를 충분하게 기억하고 사는 것이 필요합니다. Mình cần phải nghĩ đến ân điển của Chúa đầy đủ mà sống ạ. 사랑은 Tình yêu thương ạ, 모든 것을 이기는 힘이잖아요. có sức để chiến thắng mọi điều, đúng không ạ? 부모가 자녀들을 키우기 위해서 Để ba mẹ có thể nuôi con cái à? 많은 수고를 하지 Ba 않습니까? mẹ phải vất vả nhiều cái, đúng không ạ? 창피한 것도 무릅쓰지 않습니까? Và cũng không quản ngại những điều xấu hổ à? 어려움을 많이 극복하지 않습니까? Và chẳng phải là cũng phải khắc phục nhiều khó khăn hay sao ạ? 그 사랑이 있기 때문에 그렇죠. Vì có tình yêu thương nên mới vậy, đúng không 우리 ạ? 하나님도 우리를 사랑하셨기 때문에 십자가 지셨고 Vì Đức Chúa Trời cũng yêu thương chúng ta mà bạn đã vác thập tự giá. 우리도 이제 주님을 사랑하기 때문에 Và vì chúng ta cũng yêu thương Chúa 자기 십자가를 지고 하나님 따릅니다. mà vác thập tự giá mình đi theo Chúa. 그 자기 십자가는 Và thập tự giá mình 자기를 죽이는 거잖아요. là việc giết chính bản thân mình, đúng không ạ? 아무든지 나를 따라오려거든 Bất cứ ai nếu theo ta, 자기를 부인하고 hãy phủ nhận chính mình, 자기 십자가를 지고 vác thập tự giá mình mà theo ta, 나를 쫓을 것이니라. mà theo ta, đúng không ạ? 그러니까 내가 약해져야 돼요. 내가 Mình phải 작아져야. trở nên nhỏ bé. 세례 요한이 그런 이야기했죠. Giang Baptist đã nói như này, đúng không ạ? 나는 쇠하여야 하겠고 Tôi sẽ để mình suy yếu đi, 그는 흥하여야 하리라. để đấng đó trở nên mạnh hơn trong tôi. 내 삶 속에서 Trong đời sống của mình 예수 그리스도를 높이는 거예요. mình tôn cao đấng Christ Giêsu lên 나는 작아져야 됩니다. Mình phải nhỏ lại 그리고 예수님은 커져야 và 됩니다. Đức Chúa Giêsu phải lớn lên trong mình 그러면 내가 죽어야 되는 거예요. Nếu vậy thì mình phải dẹp bỏ bản thân mình đi 사도 바울이 Sứ đồ Phaolô đã nói rằng 나는 날마다 죽노라 이랬습니다. tôi chết mỗi ngày, đúng không ạ? 내가 작아지는 거예요. Là cái việc mà bản thân mình thu nhỏ mình lại 그러니까 내가 커지면 항상 문제가 생깁니다. Nói chung là mình càng để mình phóng to ra thì sẽ càng có vấn đề 내가 작아지는 것이 Cái việc mà mình thu nhỏ mình lại, 주님의 은혜가 커진다는 증거입니다. cái đó là chứng cứ cho thấy rằng ân điển của Chúa trong ta lớn lên 디모데후서에 보면은 Ở trong sách Timôthê 2 그리스도의 좋은 군사들이 나옵니다. Ở trong đó có nói đến những người lính giỏi của đấng Christ 군사로 다니는 자들은 Những người đi với tâm thế là người lính 자기 생활에 얽매이는 자들이 아니다. Không phải là những người bị vương vấn bởi những cái đời sống cá nhân của mình 그러니까 작은 것은 작게 만드는 거야. Những cái nhỏ làm cho nó nhỏ 개인적인 것은 작게 만든 거예요. 그 Những cái 사람이. của cá nhân thì người đó làm cho nó nhỏ lại 그리고 주님과 관련된 건 크게 만든 겁니다. Và những cái mà liên quan đến Chúa thì làm nó lớn lên 그러니까 Vì 어떤 vậy nên 문제가 생겨도 cho dù có vấn đề gì đi nữa 쉽게 넘어갈 수 있어요. cũng có thể dễ dàng vượt qua nó 큰 문제는 쉽게 못 넘어가죠. Vấn đề lớn thì không thể nào mà dễ dàng vượt qua, đúng không ạ? 작은 문제들은 Nhưng mà 우리가 những vấn đề 그래도 nhỏ 쉽게 넘어갈 수 있잖아요. thì dù sao chúng ta cũng có thể vượt qua nó, đúng không ạ? 근데 사람들은 이제 자기에 대한 문제 크게 생각하거든요. Thường thì người ta hay suy nghĩ vấn đề liên quan đến chính mình thì lớn 그렇잖아요. 내 đúng 문제가 ạ. 큰 거지. Mình thấy vấn đề của mình là lớn 그런데 Tuy nhiên 군사로 다니는 자는
Những người mà đi với tâm thế là một người lính 자기 문제를 작게 합니다. thì sẽ xem vấn đề của cá nhân mình nhỏ 그러니까 쉽게 넘어갈 수 있어요. Bởi vậy nên có thể dễ dàng vượt qua nó 예, 하나님이 크니까. Vì Đức Chúa Trời to lớn 주님과 관련된 문제가 큰 겁니다. Những vấn đề liên quan đến Chúa là to lớn 그래서 사도 바울이 Bởi vậy nên sứ đồ Phaolô 내가 모든 교회를 위하여 염려하노라 이랬죠. có nói rằng tôi lo lắng cho mọi hội thánh đúng không ạ? 그런데 그 앞에 구절을 보면은 Và nếu như chúng ta nhìn câu phía trước của câu này 사도 바울이 당했던 고난들이 쭉 기록이 돼 있어요. ở trong đó có liên tục ghi chép xuyên suốt về những khổ nạn của sứ đồ Phaolô 내가 먹지 못하고 Tôi không được 자지 ăn, 못하고 không được ngủ, 여러 번 춥고 헐벗고 nhiều lần chịu đói, chịu rét và trần truồng. 또 강의 위험과 형제의 위험과 Đôi lúc gặp phải nguy hiểm ở trên sông nước, 또 여러 번 옥에 갇히고 nhiều lần bị giam trong ngục, 뭐 3번 태장으로 맞고 3 lần bị đánh, 한 번 돌도 맞았고 có 1 lần bị ném đá. 그런 걸 쭉 이야기하면서 Trong đó xuyên suốt nói về những nội dung này. 이 외에 일은 고사하고 Ngoài những điều này ra, 이런 이 외에 일도 많지만 그 됐고 nói chung ngoài những điều này ra cũng còn nhiều nữa nhưng mà thôi. 그리고 뭘 Rồi 얘기했습니까? sau đó sứ đồ Phaolô nói điều gì 오히려 내 마음에 눌리는 것이 있으니 모든 교회를 위하여 염려함이니라. Nhưng lòng tôi lo lắng cho mọi hội thánh. 사도 바울은 자기와 관련된 거는 작아졌어요. Tức là sứ đồ Phaolô xem những cái vấn đề liên quan đến mình nó nhỏ bé 근데 주님과 관련된 거는 커졌어요. Còn những cái liên quan đến Chúa thì to lớn 그러니까 교회를 위해서 염려한다는 거는 Cái việc mà lo lắng vì hội thánh 그 성도를 염려한다는 là 얘기거든요. lo lắng cho từng tín hữu 그러니까 교회를 위한 염려는 Sự lo lắng về 교회- hội thánh 교회는 이제 작은 일도 있고 큰 일도 있어요. Trong hội thánh cũng có những việc lớn, những việc nhỏ 처음부터 끝까지 Là lo lắng ở đây là lo lắng từ đầu đến cuối 다 염려했다 이 Là 말이에요. lo lắng tất cả mọi việc 왜요? Tại vì sao 교회와 관련된 일, Những việc liên quan đến hội thánh 하나님의 일이니까 là việc của Đức Chúa Trời 그게 커진 큰 거예요. Nên là điều đó là lớn 그래서 세례 요한이 말한 것이 딱 맞죠. Nên điều mà Giăng Báp-tít nói là đúng không ạ? 네. 영어로 말하면 나는 디크리즈, 그는 인크리즈입니다. 나는 작아져야 되고 그는 커져야 된다는 얘기예요. Như cách nói của tiếng Anh thì đó là mình phải nhỏ lại và đứng đó phải to lên 그게 유월절을 지키는 거예요. Đó là việc mình giữ lễ vượt qua 네. 은혜가 커지면 커질수록 나는 작아지는 겁니다. Ân điển của Chúa trong mình càng lớn thì cá nhân bản thân mình càng nhỏ lại 그러니까 그 성경에 나오는 성도들이 Nên là những tín hữu được nói đến ở trong Kinh Thánh 주님을 위해서 살잖아요. đã sống vì Chúa đúng không ạ? 자기 인생을 드리잖아요. Đã dâng cuộc đời của mình lên đúng không ạ? 우리가 살아도 주를 위하여 살고 죽어도 주를 위하여 죽나니. Dù tôi sống cũng sống vì Chúa mà chết cũng chết vì Chúa 자기 인생보다 중요한 게 어디 있어요? Làm gì có điều gì quý hơn đời sống của mình 그런데 그 중요한 거지만 Nhưng mặc dù nó là điều quan trọng 주님이 더 중요하니까 Nhưng mà bản thân mình xem Chúa là quan trọng hơn 자기는 작아지고 Nên bản thân của mình thì nhỏ lại 주님 커지는 거예요. Còn để Chúa lớn lên 그 유월절을 기억해야 됩니다. Mình phải nhớ đến lễ vượt qua 그래야지 전쟁에 나갈 수 있는 자격이 생기는 거예요. Như vậy mình mới có tư cách đi ra ngoài chiến trận 그래서 여리고성을 공격할 수 있는 준비가 된 겁니다. Như vậy mình mới có chuẩn bị sẵn sàng để cho tấn công thành Jericho 그리고 Và 13절에 보시면 5장 13절에 đoạn 보시면 5 câu 13 여호수아가 여리고에 가까웠을 때에 눈을 들어본즉 한 사람이 칼을 빼어 손에 들고 마주 섰는지라. Lúc Giô-suê đang ở gần Jericho, ông ngước mắt lên nhìn thấy một người cầm gươm trần đứng đối diện với mình. 14절 Câu 14. 그가 가로되 아니라 나는 여호와의 군대 장관으로 이제 왔느니라. 여호수아가 땅에 엎드려 절하고 가로되. Lúc ấy người ấy đáp: Chẳng thuộc phe nào cả, nhưng bây giờ ta đến để làm tướng chỉ huy đạo quân của Đức Giê-hô-va. Giô-suê liền sấp mặt xuống đất thờ lạy. 그리고 여호와의 군대 장관이 등장을 합니다. Ở trong này có tướng quân của đạo quân Đức Chúa Trời xuất hiện 여리고의 군대 장관은 여호와의 군대 장관은 Tướng quân của đạo quân Đức Giê-hô-va 예수님일 수도 있고 cũng có thể là Đức Chúa Giê-xu 천사일 수도 cũng 있거든요. có thể là thiên sứ 여기서는 예수님을 가리키는 Và 거예요. ở đây là chỉ về Đức Chúa Giê-xu
천사들은 Các thiên 경배를 sứ 안 받습니다. thì không nhận sự thờ lạy ạ. 예, 천사들은 자기를 높이지 않습니다. Thiên sứ thì không có tôn cao bản thân mình ạ. 경배받으실 분은 오직 하나님밖에 없다고 말하죠. Như trong kinh thánh đã nói, đấng duy nhất nhận sự thờ lạy đó là Đức Chúa Trời thôi ạ. 근데 여기 경배를 받는다는 말은 Cái việc mà nhận sự thờ lạy ở đây ạ, 이분이 천사가 아니란 말이에요. có nghĩa là vị này không phải là thiên sứ ạ, 예수님입니다. mà là Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님은 Đức Chúa Giêsu ạ 우리의 주가 되시는 거예요. là đấng trở thành Chúa của chúng ta ạ. 주님의 전쟁을 하기 위해서는 Để có thể chiến đấu trong trận chiến của Chúa ạ, 그 인도자가 필요하잖아요. thì cần có người dẫn dắt đúng không ạ? 군주가 필요하잖아요. 군주. Cần có 군대의 주인이 필요하잖아요. cần có chủ của đạo quân đúng không ạ? 예수님이 그렇다는 거예요. Và Đức Chúa Giêsu đóng vai trò đó ạ. 예수님을 주인으로 모신 사람이 Người mà coi Đức Chúa Giêsu là chủ nhân ạ, 전쟁에 참여할 수 있습니다. thì có thể tham gia vào trong trận chiến ạ. 구원받은 사람은요, Người mà đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 그리스도를 예수를 주와 그리스도로 여기는 là 사람들입니다. người xem Chúa và đấng Christ Giêsu là chủ nhân trong đời sống của mình ạ, 주입니다, 주. là chủ nhân ạ. 예. 그분이 우리 인생의 주인이 되셔야 되는 Đấng 거예요. đó phải trở thành chủ nhân trong đời sống của chúng ta ạ. 15절에 Cái câu 15 ạ. 여호와의 군대 장관이 여호수아에게 이르되 내 발에서 신을 벗으라. Tướng chỉ huy đạo quân của Đức Giê-hô-va nói với Giô-suê, hãy cởi giày khỏi chân vì nơi người đang đứng là đất thánh. 신을 벗었습니다. Giô-suê đã cởi bỏ dép ở trên chân ạ. 왜 신을 벗겼습니까? Tại vì sao lại cởi bỏ giày 신은 ra ạ? 땅에 붙어 있는 곳이에요. Bởi vì giày là nơi mà nó sẽ tiếp xúc với 이 đất ạ. 땅은 세상을 Mà 가리키잖아요. đất là chỉ về thế gian đúng không ạ? 예. 이미 목욕한 자는 Người đã tắm, 발밖에 씻을 것이 없느니라. người đã tắm rồi thì chỉ cần rửa chân ạ. 네, 예수님 말씀하셨죠? Đức Chúa Giêsu đã nói rồi đúng không ạ? 그러니까 우리가 더러워지는 부분 말하는 거예요. Tức là nói về cái phần mà vấy bẩn của chúng ta đấy ạ. 신을 벗었습니다. Đã cởi giày ra. 예, 세상을 사모하는 마음을 벗어야 되는 거예요. Có nghĩa là cởi bỏ khỏi cái tấm lòng yêu mến thế gian ạ. 그리스도인에게도 세상을 사랑하는 마음 계속 들어옵니다. Cái tấm lòng yêu thích thế gian của nó liên tục đi vào trong tấm lòng của Cơ Đốc nhân ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 죄도 들어오고 Tội lỗi cũng đi vào ạ. 세상을 사랑하는 마음도 들어오고 Tấm lòng yêu thương thế gian, yêu thích thế gian cũng đi vào ạ. 세상 것에 마음이 뺏길 때가 많습니다. Có nhiều khi tấm lòng của mình bị lấy bởi thế gian ạ. 신을 벗으라는 거 성결을 말하는 거예요. Ở đây cái việc mà cởi giày ra có nghĩa là nói về cái việc là biệt ra ạ. 그리고 신을 신고 Và giày ạ 걸음을 걷지 않습니까? là cái mà mình sẽ đi vào và bước đi đúng không ạ? 예. 우리 삶의 방식을 말하는 Là 겁니다. nói về cái phương thức đời sống của chúng ta. 예. 사람들마다 Mỗi người ạ 삶을 살아가는 모습이 있어요. thì sẽ có một cái phương thức sống khác nhau ạ. 자기 생각과 자기 방법이 있단 Bản 말이에요. thân sẽ có một cái cách thức và một cái hình ảnh, cái cách sống khác nhau ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 그거 하지 말라는 거예요. ở đây đang nói là đừng làm như vậy ạ. 하나님 뜻대로 살아라 Mà hãy 이제. sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님 방법대로 살으라는 Hãy sống 겁니다. theo cách thức của Đức Chúa Trời ạ. 자기 생각과 자기 지혜와 자기 고집으로 살지 말고 Chứ đừng có sống theo cách thức sự cố chấp và suy nghĩ của bản thân ạ. 하나님 뜻대로 살아라. Mà hãy sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 이 성경에 하나님 뜻이 기록돼 있잖아요. Ở trong sách Kinh Thánh có ghi chép ý muốn của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 이 성경을 잘 알아야 됩니다. Bởi vậy nên mình cần phải biết rõ lời Kinh Thánh ạ. 베드로후서 1장에 보면은 Ở trong sách Phi-e-rơ 2 ạ, 믿음과 관련된 7층 탑이 나오는데 có nói đến nội dung về 7 tháp của đức tin ạ. 믿음과 관련된 성품 7가지 성품을 말하는 Ở 거죠. trong đó có nói đến cái phẩm hạnh, 7 phẩm hạnh liên quan đến đức tin đúng không ạ? 예. 거기 보면 신의 성품이라고 나와 Ở 있습니다. trong đó có nói đến một cái đó chính là cái phẩm hạnh của thần đúng không ạ? 믿음의 덕을, Thêm cho đức tin lòng nhân đức, 덕의 지식을, thêm cho nhân đức sự tri thức, 지식의 절제를, thêm cho tri thức tính tiết chế, 절제의 인내를, thêm cho tiết chế tính kiên nhẫn, 인내의 경건을, thêm cho tính kiên nhẫn lòng tin kính, 경건의 형제 우애를, thêm cho lòng tin kính tình huynh đệ, 형제 우애의 사랑을 공급하라. thêm cho tình huynh đệ lòng yêu thương, tình yêu thương. 이것이 없는 자는 소경이라고 했습니다. Kinh Thánh có nói người không có những điều này là người mù ạ. 소경. Người mù ạ. 우리 그리스도인들도 소경이 될 수 있어요. Cơ đốc nhân chúng ta cũng có thể trở thành người mù ạ. 이 육신의 눈도 있지만 Mặc dù chúng ta có con mắt về mặt thể xác ạ, 마음의 눈도 있기 nhưng mà chúng 때문에 ta cũng có con mắt về mặt 그 tấm lòng ạ. 영혼의 눈이 어두워진 상태가 소경이거든요. Trạng thái mà con mắt của linh hồn bị mờ đi, đó là bị mù ạ. 믿음의 덕이 필요하고 Mình cần có sự nhân đức cho đức tin ạ. 예, 덕은 좋은 사람이 되는 것을 말하죠. Sự nhân đức ở đây là nói về
cái việc đó là trở thành một người tốt hơn à? 그리고 그 영어로 보면은 Và trong tiếng Anh à, 또 용맹이라는 뜻도 있습니다. nó cũng có là có nghĩa là dũng mãnh à. 그래서 우리가 구원받으면은 Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi à, 점점점 착해져야 되고 dần dần chúng ta phải trở nên hiền lành hơn ạ. 예, 또 덕스러운 사람, Và phải trở thành một người phúc đức ạ. 다른 사람에게 유익을 끼치는 사람 돼야 되잖아요. Và phải trở thành một người có cái sự ảnh hưởng, có một cái sự hữu ích cho người khác ạ. 그리고 그 다음에가 지식이에요. Và phía sau nó là tri thức ạ. 예, 지식이 없으면 안 되는 Nếu 거예요. không có tri thức thì không được ạ. 내 백성이 지식이 없으므로 망하는도다. Ở trong Kinh Thánh đã nói rằng dân ta vì không có sự hiểu biết nên bị tiêu vong, bị hủy diệt, đúng không ạ? 이스라엘 백성들은 지식이 없어서 예수 그리스도를 죽였습니다. Dân Israel vì không có sự hiểu biết nên đã giết Đấng Christ Jesus, đúng không ạ? 이 지식이 중요한 Nên 거거든요. là sự hiểu biết, cái tri thức ở đây quan trọng ạ. 그러니까 배워야 되잖아요. Phải học, đúng không ạ? 알아야 되는 겁니다. Phải biết ạ. 그러니까 이 삶의 방식도 그리스도인의 삶의 방식도 Bởi vậy nên cái phương thức đời sống của Cơ Đốc nhân cũng vậy. 자기 생각과 자기 주장으로 하는 것이 Không 아니고요. phải là sống theo cái chủ trương, cái suy nghĩ của bản thân ạ. 예, 어떻게 살아야 되는 것인지 알아야 배워야 Và 됩니다. phải học xem, biết xem mình phải sống thế nào mới đúng ạ. 성경을 통해서 배우는 겁니다. Chúng ta học thông qua Kinh Thánh ạ. 모든 것의 기준은 성경이잖아요. Tất cả mọi tiêu chuẩn là Kinh Thánh, đúng không ạ? 성경을 잘 알아야 돼요. Nên là mình phải biết rõ Kinh Thánh ạ. 하나님이 무엇을 원하시는지 잘 알아야 Mình phải 됩니다. biết rõ xem Đức Chúa Trời muốn điều gì ạ. 거기에 내가 맞춰지는 것이 Và mình cần khớp mình với cái điều đó ạ. 예, 내 신을 벗고 Mình cần phải cởi giày của mình ra 주님이 주시는 신을 신는 것과 같죠. và đi giày mà Chúa cho ạ. 그러면 이제 그 전쟁에 나갈 준비가 딱 끝. Và rồi như thế 준비가 này 된 ạ, 겁니다. cái sự chuẩn bị để có thể tham gia vào trận chiến đã được hoàn tất ạ. 그리고 이제는 Và giờ ạ, 이제 믿음이 필요합니다. cần có đức tin ạ. 여리고성을 돌면은 여리고성이 무너질 것이다. Khi mà được nghe phán rằng nếu như đi vòng quanh thành Jericho thì thành này sẽ đổ sụp xuống. 히브리서 11장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở Hebrew đoạn 11 ạ. 히브리서 Hebrew 11장 đoạn 11 ạ. 30절입니다. Câu 30 ạ. 믿음으로 7일 동안 여리고를 두루 다님에 성이 무너졌으며 Bởi đức tin các tường thành Jericho đổ xuống sau khi dân Israel đi vòng quanh 7 ngày. 이 여리고 성이 무너지는 것은 믿음으로 무너뜨린 거구나. Hóa ra là cái việc làm đổ thành Jericho là dựa vào đức tin. 그러니까 믿음 중요한 거예요. Đức tin là quan trọng ạ. 1절에 Câu 1 ạ. 믿음은 바라는 것들의 실상이요 보지 못하는 것들의 증거니. Đức tin là sự xác quyết về những điều mình đang hy vọng, là bằng chứng của những điều mình chẳng xem thấy. 예. 두 가지가 나오죠. 믿음의 특징에 Ở 대해서. trong này có nói đến hai đặc trưng của đức tin, đúng không ạ? 일단은 보이지 않는 게 믿음이에요. Đầu tiên, cái không thấy được, đó là đức tin ạ. 로마서에 보면은 좀 구체적으로 Nhưng 나오는데 ở trong sách Roma thì có nói cụ thể hơn ạ. Chúng ta cùng 찾아보겠습니다. tìm nha. 로마서 8장. Roma đoạn 8 ạ. 로마서 8장 Roma đoạn 8 ạ. 24절입니다. Câu 24 ạ. 우리가 소망으로 구원을 얻었음에 보이는 소망이 소망이 아니니 보는 것을 누가 바라리요. Trong niềm hy vọng đó, chúng ta được cứu, nhưng khi đã thấy được điều mình hy vọng rồi thì không còn là hy vọng nữa, vì ai lại hy vọng vào điều mình đã thấy. 만일 우리가 보지 못하는 것을 바라면 참음으로 기다릴지니라. Nhưng nếu đặt hy vọng vào điều mình không thấy thì chúng ta cứ kiên nhẫn chờ mong điều đó. 네. 우리가 이제 믿음이라는 것은 Đức tin ạ, 보이지 않는 것을 믿는 게 믿음입니다. là tin vào cái không thấy ạ. 보이는 것을 믿는 것은 쉬운 거잖아요. Cái việc tin vào cái điều mình thấy thì dễ, đúng không ạ? 보이는 대로 생각하고 믿는 것은 Việc mình thấy 쉬운 거죠. và tin vào cái mà mình thấy được ạ, thì đó là điều dễ ạ. 그런데 하나님의 뜻이라는 것은 보이지 않잖아요. Nhưng mà cái được gọi là ý muốn của Đức Chúa Trời thì chúng ta không thấy được, đúng không ạ? 현실적으로 보이지 않는다는 Chúng ta 얘기죠. không thấy ở trong hiện thực ạ. 여리고성을 돌면은 무너진다. Khi mà nói rằng đi vòng quanh thành Jericho thì thành đó sẽ sụp xuống,
그건 안 보이는 거예요. Cái đó không thấy được ạ. 왜냐하면 이해가 안 되거든요. Tại vì dân này không thể hiểu được ạ. 그거는 믿음으로만 볼 수밖에 없는 이야기죠. Cái này nó là câu chuyện chỉ có thể thấy được bằng đức tin. Đúng 어떻게 không ạ? 저런 견고한 성이 Bởi vì làm thế nào mà một thành kiên cố như thế kia 단지 7바퀴, 13바퀴 돈다고 해서 어떻게 무너지겠어요? chỉ bởi việc đi vòng quanh 13 vòng như vậy mà nó có thể sụp à? 우리도 많은 말씀들을 알지만은 Mặc dù chúng ta cũng nghe nhiều lời của Chúa, 예, 이해 안 되는 것들이 nhưng mà có những cái mà chúng ta không hiểu được. 사실 많습니다. Nó có nhiều à? 그죠? Đúng à? 보이지 않기 때문에. Vì không thấy được à? 그리고 로마서 4장에 보시면은 Và trong sách Roma đoạn 4 à? 로마서 4장 Roma đoạn 4 à? 18절입니다. Câu 18 à? 아브라함이 바랄 수 없는 중에 바라고 믿었으니 이는 내 후손이 이같으리라 하신 말씀대로 많은 민족의 조상이 되게 하려 하심을 인함이라. Ông ở đây là Abraham ạ, đã hy vọng dù không còn lý do để hy vọng, ông vẫn tin và trở thành cha của nhiều dân tộc, theo như lời đã phán với ông rằng dòng dõi con sẽ như thế. 예. 바랄 수 없는 중에 바라는 게 믿음이잖아요. Ở đây có nói hy vọng và cái không còn lý do để hy vọng là nói về đức tin ạ. 야, 이게 정말 될까? 전도가 될까? Liệu rằng được hay không? Liệu rằng truyền giảng được hay không nhỉ? 우리는 자신이 없습니다. Chúng ta thì không có tự tin vào điều này ạ. 전도할 때도 그렇죠. Khi mà chúng ta truyền giảng thì có suy nghĩ đó đúng không ạ? 저분의 마음이 바뀔 수 있을까? Không biết là lòng người đó có liệu thay đổi được không ta? 정말 구원받을 수 있을까? Liệu rằng người kia có thể nhận được sự cứu rỗi không ta? 그런데 믿잖아요. Tuy nhiên họ vẫn tin ạ. 보이는 대로 믿는 게 아니고 Không phải là mình tin theo cái mà mình thấy ạ, 가능한 것만 믿는 것도 아니고 mà mình cũng không tin vào cái mà có nó khả năng xảy ra, 바랄 수 없는 것을 믿어야 합니다. mà mình phải tin vào cái điều không thể trông mong thôi ạ. 내 생각과 내 경험에는 Dựa vào suy nghĩ và kinh nghiệm của mình ạ, 어려운 일인데 thì nó là việc khó ạ. 하나님은 약속하셨잖아요. Tuy nhiên Đức Chúa Trời đã hứa ạ. 하시겠다고 Ngài 약속하셨잖아요. hứa rằng Ngài sẽ làm ạ. 그걸 믿는 겁니다. Mình phải tin vào điều đó ạ. 여기 18절에 보시면은 Như ở câu 18 ạ. 이는 내 후손이 이같으리라 하신 말씀대로 돼 있죠. 말씀대로. Ở đây là theo như lời đã phán với ông rằng dòng dõi con sẽ như thế này, theo như lời đã phán 그러니까 ạ. 말씀을 믿는 거예요. Là ông tin vào lời của Chúa ạ. 20절에 Câu 20 ạ. 믿음이 없어 하나님의 약속을 의심치 않고 Ông không để lòng vô tín làm cho mình nghi ngờ lời hứa của Đức Chúa Trời. 하나님의 약속을 믿는 거예요. Ông tin vào lời hứa của Đức Chúa Trời ạ. 네, 21절에 Câu 21 ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc. Hoàn toàn 약속하신 tin chắc rằng 그것을 Đức 또한 Chúa Trời 능히 có quyền 이루실 năng để 줄을 thực hiện những gì Ngài đã hứa. 확신하였으니 그러니까 하나님의 말씀을 믿는 것이 믿음이에요. Cái việc mà tin lời của Đức Chúa Trời chính là đức tin ạ. 여리고성을 돌 때 그 중간에는 khi mà 언약궤가 있었잖아요. đi vòng quanh thành Jericho ạ, thì ở giữa trại quân đó là hòm giao ước đúng không ạ? 이스라엘 백성들은 말씀대로 한 거예요. Dân Israel là làm theo như lời của Chúa ạ. 우리도 말씀대로 하면 Chúng 됩니다. ta cũng làm theo như lời của Chúa ạ. 그러면 이길 수 있잖아요. Như vậy thì có thể giành chiến thắng ạ. 말씀대로 하는 것이 승리의 비결이에요. Cái việc mà mình làm theo lời của Chúa chính là bí quyết để giành chiến thắng ạ. 네. 순종해야 됩니다. Phải vâng phục ạ. 그게 중요한 거예요. Đó là điều quan trọng ạ. 신앙생활 잘하는 게 무엇입니까? Thực hiện đời sống đức tin tốt là gì ạ? 막 열심을 내는 거요? Có phải là chăm chỉ không ạ? 신앙생활을 잘한다고 하는 기준은 Cái tiêu chuẩn để gọi là thực hiện đời sống đức tin tốt ạ, 순종을 잘하냐 이거예요. là dựa vào việc mình có vâng phục hay không ạ? 구원을 받을 때도 Khi mà mình nhận được sự cứu rỗi ạ, 그 구원받는 것을 순종이라고 cái 표현하셨어요. việc mà nhận sự cứu rỗi cũng được biểu hiện là sự vâng phục ạ. 순종이 신앙의 척도예요, 척도. Sự vâng phục chính là cái thước đo về đức tin ạ, 그리고 겸손. và sự khiêm tốn ạ, 그게 신앙의 척도입니다. chính là cái thước đo của đức tin ạ. 그리고 믿음. Và đức tin ạ, 이 세 가지가 정말 중요한 것 ba 같아요. cái này nó rất quan trọng ạ. 그래서 이 믿음을 가지고 있을 때 Khi mà mình mang theo đức tin ạ, 승리할 수 있습니다. thì có thể giành chiến thắng ạ. 7이 반복됐죠. 7일 동안 또 7바퀴 마지막에 또 돌았고 Số 7 đã được lặp lại đúng không ạ? Họ đi vòng quanh thành trong 7 ngày và đến ngày thứ 7 đi 7 lần đúng không ạ? 7은 온전한 순종을 말하는 거예요. 7 là chỉ về sự vâng phục trọn vẹn ạ. 하나님이 말씀하실 때 Khi Đức Chúa Trời phán ạ, 우리가 온전하게 순종하는 것이 필요합니다. thì chúng ta cần có sự vâng phục trọn vẹn ạ. 사울 왕은요
Vua Saul à, 아말렉을 진멸하라는 하나님의 말씀을 듣고 đã nghe lời tận diệt dân Amalek của Đức Chúa Trời. 아말렉을 거의 진멸했어요. Lúc đó vua đã tận diệt dân Amalek gần như hết ạ. 순종했습니다. Đã vâng phục ạ. 그런데 거의 순종한 거예요. Tuy nhiên ở đây là gần như vâng phục thôi ạ. 하나님은 뭐라고 하셨어요? Đức Chúa Trời đã nói gì ạ? 사울은 불순종했다고 말했어요. Saul đã không vâng phục ạ. 그러니까 부분적인 순종은 Cái sự vâng phục một phần thôi ạ, 불순종이 되는 거예요. thì nó là sự không vâng phục rồi ạ. 그리고 한때 순종. Và sự vâng phục một thời, 처음에는 순종했는데 nghĩa là lúc đầu, mặc dù thời gian đầu thì vâng phục ạ, 마지막엔 순종을 nhưng mà 못한 사람도 sau 있어요. này ạ lại không vâng phục ạ. Có những người như vậy ạ. 열왕기상 13장에 보면요. Ở trong sách Các Vua Nhất đoạn 10, 13장이요. 네. Trong đoạn 13 남유다에서 어떤 젊은 선지자가 북이스라엘로 갑니다. có một nhà tiên tri trẻ ở Nam Juda đã đi lên Bắc Israel ạ. 네. 그리고 멸망을 고하는데 왕에게 멸망을 이제 선지자가 그 미리 이야기합니다. Và nhà tiên tri này nói trước về cái sự hủy diệt ạ. 이 선지자는요 처음에는 순종을 잘했어요. Nhà tiên tri này lúc đầu thì đã vâng phục tốt ạ. 하나님의 말씀대로 Ông đã làm theo lời của Đức Chúa Trời phán ạ. 물도 먹지 말고 떡도 먹지 말라. Không ăn, không uống đồ ăn ở đó. 그리고 왔던 길로 돌아가지도 말라. Và không được quay về lại cái con đường mà mình đã đi. 유혹도 뿌리쳤습니다. 유혹도 뿌리쳤습니다. 왕이 유혹을 했는데 Và 거절했습니다. nhà tiên tri này cũng đã từ chối cái sự cám dỗ mê hoặc của nhà vua. 순종을 잘했어요. Nhà tiên tri này lúc đầu đã vâng phục rất là tốt ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 갑자기 늙은 북이스라엘의 어떤 늙은 선지자가 등장을 하는데 sau khi mà gặp một nhà tiên tri già của Bắc Israel ạ, 이 젊은 선지자한테 좀 쉬다 가라고. người tiên tri già này nói với người tiên tri trẻ kia rằng thôi hãy ở lại đây nghỉ ngơi đi. 이제 그 젊은 선지자가요 큰 일이 끝났으니까 마음이 풀어진 것 같아. Sau khi mà nhà tiên tri trẻ này kết thúc một công việc quan trọng, có vẻ như tấm lòng đã thả lỏng ạ. 그리고 같은 선지자라고 하니까 Và suy nghĩ thấy rằng người kia cũng là nhà tiên tri giống mình, 또 뭔가 이렇게 마음이 더 풀어졌나 봐요. nên là tấm lòng lại càng thả lỏng hơn ạ. 그래가지고 하나님 말씀을 어겨버렸잖아요. Nên cuối cùng là ông đã phạm phải lời của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 물과 떡을 먹은 겁니다. Ông đã ăn bánh và uống nước ở đấy ạ. 그래서 사자에게 찢김을 당하는 Rồi sau 장면이 đó 나오죠. là đến một cái cảnh đó là nhà tiên tri trẻ này đã bị sư tử xé xác đúng không ạ? 예, 그러니까 이 순종이라는 거는 Cái sự vâng phục ạ, 그러니까 온전한 순종이 là 필요하거든요. cần sự vâng phục trọn vẹn ạ, 부분적인 순종이 아니라 chứ không phải là sự vâng phục một phần ạ, 온전한 순종. mà là sự vâng phục trọn vẹn ạ. 근데 하나님이 우리에게 말씀하시는 그런 순종의 내용은 Nội dung về sự vâng phục mà Đức Chúa Trời phán với chúng ta 뭐 대단히 어려운 것들이 아닙니다. nó không phải là những điều khó khăn gì cao xa ạ. 사실은 작은 것들이죠. Thực ra là nó đều là những cái nhỏ đúng không ạ? 여리고성을 13바퀴 도는 것이 어렵습니까? Cái việc mà đi vòng quanh thành Jericho 13 vòng có khó không ạ? 어렵지 않잖아요. Nó không khó đúng không ạ? 나하만 장군에게 요단 강에서 7번 몸을 씻으면 문둥병이 나을 것이다. Tướng quân Naaman đã được nghe nói rằng chỉ cần đến sông Giô-đanh tắm 7 lần sẽ được khỏi ạ. 어려운 거 시킨 게 아니잖아요. Không phải là sai cái điều khó đúng không ạ? 그런데 순종하는 사람들이 Nhưng mà người vâng phục ạ, 너무 쉬우니까 순종 안 해요. lại thấy nó dễ quá nên không vâng phục ạ. 네. 왜냐면 그 순종하려면 믿음이 Bởi 필요하거든요. vì sao? Để vâng phục nó thì cần có đức tin ạ. 너무 쉬우니까 순종 안 하는 거예요. Vì dễ quá nên không vâng phục ạ. 이 순종은요, 우리가 경험을 반드시 해야 됩니다. Sự vâng phục chúng ta phải có cái trải nghiệm ạ. 내가 하나님 뜻대로 정말 순종했을 때 Khi mà mình thực sự vâng phục theo ý muốn của Đức Chúa Trời, 얻어지는 결과를 경험해야 됩니다. mình nhận được kết quả gì? Mình phải có cái trải nghiệm trong việc đó ạ. 이것도 중요하거든요. Đó là cái điều quan trọng ạ. 사사기 Các quan xét. Chúng ta mở các quan xét ạ. 사사기 3장입니다. Đoạn 3, các quan xét đoạn 3. 사사기 3장 Các quan xét đoạn 3, 2절 câu 2 ạ. 이스라엘 자손의 세대 중에 아직 전쟁을 알지 못하는 자에게 그것을 가르쳐 알게 하려 하사 남겨두신 열국은
Ngài chỉ muốn dạy cho các thế hệ mới của dân Israel biết cách chiến đấu, đặc biệt là cho những người trước đây chưa từng quen với trận mạc. 블레셋 다섯 방백과 가나안 모든 사람과 시돈 사람과 Các dân tộc gồm dân Philippines và 5 lãnh chúa của chúng, tất cả dân Canaan, dân Sion và dân ở Hevit. 하나님께서요 Đức Chúa Trời 경험하게끔 만들어 주신 거예요. đã làm cho họ có thể được trải nghiệm 그러니까 전쟁을 경험하지 못한 세대, Ở trong một thế hệ mà không có sự trải nghiệm về chiến tranh 네, 전쟁에 대해서 많이 듣긴 들었겠죠. Mặc dù nghe về chiến tranh thì cũng nghe nhiều rồi. 네, 하나님 도와주셨다. Là Đức Chúa Trời đã giúp đỡ này. 또 믿음으로 이겼다. Rồi là họ giành chiến thắng vì vì đức tin này. 많이 들었을 거예요. Nghe thì nghe nhiều rồi ạ. 그런데 그것만 가지고 안 되거든요. Tuy nhiên chỉ mang theo điều này thôi thì không được ạ. 경험을 해야 됩니다. Họ phải 경험. trải nghiệm trực tiếp ạ. 우리도 많이 듣잖아요. Chúng ta cũng được nghe nhiều đúng không ạ? 네? 우리도 교회 소식, 전 세계의 교회 소식을 듣습니다. Chúng ta cũng được nghe tin tức của hội thánh mình trên toàn thế giới ạ. 아, 이 지역에선 이런 일이 Ở 일어났고, khu vực này có chuyện này xảy ra này. 또 우리 교회 안에서도 Và ở trong hội thánh của chúng ta 어떤 형제자매님들의 그런 믿음의 결과들을 우리가 계속 듣습니다. chúng ta cũng liên tục nghe về kết quả về mặt đức tin của một anh chị em nào đó ở trong hội thánh ạ. 근데 그것만으로는 안 되죠. Tuy nhiên chỉ mang theo cái điều đó thì không được ạ. 내가 경험을 해야 되는 거예요. Chính mình phải trải nghiệm điều đó 내 ạ. 삶 속에서도 Ở trong đời sống của mình 하나님의 역사가 나타나야 돼요. cũng phải có công việc của Đức Chúa Trời được xảy ra ạ. 그 경험이 필요한 겁니다. Mình cần có trải nghiệm đó ạ. 내가 순종했을 때 Khi mà mình vâng phục, 하나님이 채워주시는 경험. Đức Chúa Trời lấp cho cái điều gì, mình phải có trải nghiệm trong điều đó ạ. 이 전쟁은요 Với trận chiến ạ, 너무 무서운 거잖아요. nó là cái rất đáng sợ đúng không ạ? 전쟁하고 싶은 사람 누가 Có ai 있겠습니까? là muốn chiến tranh đâu ạ? 그런데 하나님께서 이스라엘 백성에게 전쟁을 허락하셨어요. Tuy nhiên Đức Chúa Trời đã cho phép dân Israel gặp chiến tranh ạ. 아예 대적을 남겨두셨다니까요. Đức Chúa Trời để lại quân địch cho họ 경험하게 하시려고. để họ trải nghiệm ạ. 그러니까 우리가 신앙생활 할 때도 Nên là khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin ạ, 하나님 우리에게 여러 가지를 경험하게 하십니다. Đức Chúa Trời cho chúng ta trải nghiệm nhiều cái ạ. 좋은 것도 있지만 Cũng có những cái tốt ạ. 안 좋은 것도 경험하게 하시는 거예요. Và nhiều khi Chúa cho chúng ta trải nghiệm những việc không tốt ạ. 그 경험을 해야지 아는 거예요. Chúng ta phải trải nghiệm thì mới biết được ạ. 경험을 하면 정말 알아요. Khi mà trải nghiệm rồi thì sẽ biết nó thực tế ạ. 이 성경에는 알다라고 하는 단어가 두 가지거든요. Ở trong Kinh Thánh thì có hai cái từ biết ạ. 하나는 지식적으로 아는 것이고 Một cái từ đầu tiên biết là biết theo về mặt tri thức. 하나는 체험적으로 아는 거예요. Cái biết thứ hai đó là biết về mặt trải nghiệm ạ. 경험을 말하는 거죠. Là nói về trải nghiệm đấy ạ. 하나님 우리를 경험하게 하십니다. Đức Chúa Trời làm cho chúng ta được trải nghiệm ạ. 그래서 순종을 통해서 하나님 주신 결과를 경험해야 됩니다. Thông qua sự vâng phục mà chúng ta cần phải trải nghiệm về kết quả của Đức Chúa Trời cho chúng ta thấy ạ. 하나님의 나라는 Vương quốc của Đức Chúa Trời 말에 있지 않다고 그랬습니다. không bởi lời nói ạ, 오직 능력에 있다. 능력. bởi quyền năng đúng không ạ? 능력은 이제 결과잖아요. 결과. Quyền năng chính là kết quả đúng không ạ? 우리가 믿음으로 행할 때 Khi mà chúng ta làm theo đức tin ạ, 반드시 믿음의 결과가 있겠죠. thì nhất định sẽ có kết quả của đức tin đúng không ạ? 그 경험한 사람들이 많아야 됩니다. Và phải có nhiều người có cái trải nghiệm như vậy ạ. 그걸 모든 성도들이 그걸 따라가게 돼 있습니다. Tất cả các tín hữu thì phải đi theo cái hướng đó ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 이 순종이 sự vâng phục ạ, 너무 쉬운 건데 nó là điều dễ ạ. 우리 서로 이제 순종할 수 있도록 격려하는 게 필요하죠. Chúng ta phải động viên cho nhau có thể vâng phục đúng không ạ? 말이라는 것이 굉장히 중요한 것 같아요. Lời nói là cái rất quan trọng ạ. 그래서 이 13바퀴 돌 때요. Nên là khi mà họ đi vòng quanh 13 vòng ạ, 말을 하지 말라고 그랬죠. Chúa đã nói là không được nói lời nào đúng không ạ? 너희는 외치지 말며 Anh em đừng hô vang hô hào, 들레지 말라. cũng đừng 찾아볼까요? 여호수아 Giô-suê ạ, 6장. đoạn 6 ạ. 여호수아 6장 Giô-suê đoạn 6 ạ, 10절입니다. câu 10. 여호수아가 백성에게 명하여 가로되 너희는 외치지 말며 너희 음성을 들내지 말며 너희 입에서 아무 말도 내지 말라. Nhưng Giô-suê đã truyền lệnh cho dân chúng rằng anh em đừng la lớn, đừng để ai nghe tiếng mình, cũng đừng nói một lời nào cho đến ngày ta bảo hãy gieo hò thì anh em hãy sẽ hò reo lớn lên. 그리하다가 내가 너희에게 명하여 외치라 하는 날에 외칠지니라 하고. 예, 이거 말이라는 것이 참 중요합니다. Lời nói là cái rất quan trọng ạ. 예.
말은 뱃속 깊은 데로 내려간다고 그러죠. Lời nói thì được nói là nó sẽ đi vào trong sâu tấm lòng đúng không ạ? 그러니까 이 사람에게 영향을 미쳐요. Tức là lời nói của chúng ta sẽ có ảnh hưởng cho con người ạ. 예. 참 안 좋은 말을 들으면 기분 나빠요, 그죠? Nếu mà nghe những cái lời không hay, những cái lời xấu mà mình sẽ cảm thấy rất là khó chịu đúng không ạ? 기분 안 나쁘려고 해도 기분 나쁘죠. Cho dù cố gắng để không khó chịu nhưng vẫn khó chịu đúng không ạ? 참 신기하죠. Rất là thần kỳ đúng 그게 không ạ? 말에 힘이 있는 거예요. Đấy ạ, lời nói nó có sức mạnh đấy ạ. 좋은 말을 하면은 Nếu như mà chúng ta nói những cái lời tốt đẹp ạ, 그 말이 격려가 되죠, 격려. lời nói đó sẽ trở thành sự động viên đúng không ạ? 힘이 되는 거예요. Nó sẽ tạo thành sức ạ. 그러니까 형제자매들과의 교제도 정말 필요하죠. Và vậy nên cái sự thông công với anh chị em là cái điều cũng rất cần thiết 또 ạ. 사람은 말을 해야 돼요. Con người phải nói ra ạ. 이 마음에 있는 거를 어떻게 담아놓고 있겠어요? Làm sao mà chúng ta có thể chất chứa những điều ở trong lòng và dồn nén nó ở trong đấy ạ? 말도 해야 되고 Chúng ta cũng phải nói ạ. 말도 들어야 되고. Chúng ta cũng phải nghe lời nói ạ. 그런데 이 말에는 Nhưng mà trong lời nói ạ, 해야 될 말과 안 해야 될 말이 있고. có những lời nói cần nói, có những lời không cần nói ạ. 말하는 거 쉽잖아요. Nói thì dễ đúng không ạ? 그런데 Tuy nhiên ạ, 그걸 취소할 수가 없어요. nhưng mà chúng ta không có thể thu hồi lời nói được ạ. 주소 담을 수가 없다고요. Chúng ta một khi đã thốt ra thì không có thu hồi lại được ạ. 그러니까 말에는 이 영향력이 대단하거든요. Lời nói có sức ảnh hưởng rất lớn ạ. 그러니까 이 혀가 위험한 거라고 Bởi 그랬잖아요. vậy nên Kinh Thánh đã nói cái lưỡi là rất đáng sợ, là một cái vật rất đáng sợ đúng không ạ? 야고보서 3장에 보면은 Ở trong sách Gia Cơ đoạn 3 ạ, 쉬지 아니하는 악이요 독이라고 그랬습니다. ở trong đó có nói là 혀가 cái lưỡi ạ 아주 위험한 지체다 이 là 말이에요. một cái chi thể rất là gian ác ạ. 왜 말을 하지 말라고 그랬을까? Tại vì sao lại nói là không nên, ở trong này Giô-suê lại nói là không được nói à? 이 외치지 말라는 거는 Cái việc mà không gieo hò ở đây ạ, 공개적으로 말하지 말란 얘기고 đừng la lớn ở đây ạ, có nghĩa là đừng nói một cách công khai ạ. 들레지 말라는 것은 Và cái việc mà đừng để ai nghe tiếng mình ạ, 이 개인적으로 말하지 말란 얘기예요. là có là ý là đừng nói về mặt cá nhân ạ. 속삭이지 말란 Có 얘기죠. nghĩa là đừng có xì xào ạ. 아무 말도 내지 말라. Cũng đừng nói một lời nào. 그 믿음에 관련된 이 전쟁 속에서 Trong một trận chiến liên quan về mặt đức tin ạ, 불신의 말이 나올 수 있기 때문에 그렇습니다. có thể nói một lời bất tín nên là như vậy ạ. 예. 이 상황 속에서 불신의 말은요 내기가 너무 쉬운 거예요. Ở trong một cái hoàn cảnh như thế này để nói một cái lời bất tín là một điều rất dễ ạ. 왜냐하면 처음부터 끝까지 믿음의 행동이기 Tại vì 때문에 sao ạ? Từ đầu đến cuối nó là một cái hành động mang tính đức tin ạ. 믿음이 없으면 Nên là nếu như không có đức tin ạ, 어리석어 보이거든요. thì sẽ thấy cái việc này nó rất là dại dột ạ. 왜 이렇게 할까? Tại vì sao phải làm như thế này? 견디지를 못해요. Không thể chịu được ạ. 도대체 왜 이렇게 할까? Rốt cuộc là sao lại phải làm như thế này? 그러니까 그게 마음속에만 있으면 문제가 안 되죠. Nếu như mà cái này nó chỉ ở trong tấm lòng của mình thôi thì không có vấn đề gì 근데 ạ. 나오는 순간 Nhưng mà ngay cái khoảnh khắc mình thốt nó ra ngoài ạ, 전체에게 영향을 미치잖아요. nó sẽ gây ảnh hưởng cho toàn thể đúng không ạ? 그리고 누군가가 아 이건 너무 바보 같은 행동 아니야? Ví dụ như 라고 ai đó, 얘기한다면 ví dụ như một ai đó nói rằng cái hành động này chẳng phải rất ngốc nghếch hay sao? 아마 불신의 그 말이 모든 사람에게 영향을 미쳤을 Thì 겁니다. có lẽ rằng cái lời bất tín này nó sẽ gây ảnh hưởng cho tất cả mọi người ạ. 여리고성 안에서 사람들이 Những người ở trong thành Jericho ạ, 이스라엘 백성들을 이렇게 보고 있었을 거예요. có lẽ đã thấy dân Israel ở bên ngoài ạ. 예. 얼마나 조롱을 많이 했겠습니까? Và họ trêu ngươi những người Israel nhiều biết bao đây ạ. 처음에는 막 무서워가지고 Ban đầu họ có thể cười ạ. 무서워가지고 Ban đầu họ có thể sợ ạ. 두려워했어요. Sợ hãi ạ. 예. 왜냐하면 이스라엘에 관련된 소식을 많이 들었기 Tại vì họ 때문에. cũng đã được nghe nhiều tin tức về dân Israel ạ. 근데 하루 지나고 이틀 지나고 Nhưng một ngày trôi qua, 2 ngày trôi qua, 그냥 돌고만 가네? thấy cái dân này, chỉ vì đi vòng quanh thành này thôi ạ. 뭐 하는 거야? Dân này làm cái gì không biết. 조롱을 하게 되죠. Mà bắt đầu là chế giễu đúng không ạ? 그러니까 이스라엘 백성들 스스로도 Và tự dân Israel ạ, 이렇게 하는 게 맞나? cũng suy nghĩ trong lòng, làm này đúng không ta? 하나님이 하라고 해서 하긴 하는데 Đức Chúa Trời bảo làm thì cũng làm đấy, nhưng mà 이게 맞을까? cái này đúng không nhở? 자신이 없는 거예요. Bản thân cũng không có tự tin về điều này ạ. 그런데 그 상태로 불신의 말을 들으면 Và trong cái tình cảnh đó mà nghe một cái lời bất tín ạ, 예, 이게 퍼진다니까요. thì nó sẽ lan tỏa ạ. 이사야 Esai ạ, 30장을 보겠습니다. Esai đoạn 30 ạ. 이사야 30장 Esai đoạn 30 ạ, 15절입니다. câu 15 ạ. 주 여호와 이스라엘의 거룩하신 자가 말씀하시되 너희는 돌이켜 안연히 처하여야
구원을 얻을 것이요 잠잠하고 신뢰하여야 힘을 얻을 것이거늘 너희가 원치 아니하고. Chúa là Đức Giê-hô-va, đấng thánh của Israel phán: nhờ quay trở lại và yên nghỉ, ngươi sẽ được giải cứu; nhờ yên lặng và tin cậy, các ngươi sẽ được sức mạnh. Nhưng các ngươi đã không muốn như thế. 안연히 처하라, 안연히 처하라. 이것은 침착하고 조용하게 하라는 뜻이거든요. Ở đây có nói rằng là hãy yên lặng, tức là hãy bình tĩnh và im lặng ạ. 그리고 잠잠하고 신뢰하여야 힘을 얻을 것이거늘. Và quay trở lại yên nghỉ, nhờ yên lặng và tin cậy, các ngươi sẽ nhận được sức mạnh ạ. 네. 신뢰는 이제 믿음이잖아요, 믿음. Tin cậy ở đây là đức tin ạ. 네. 우리가 믿을 때는요, Khi mà chúng ta tin ạ, 잠잠하는 것이 필요해요. thì chúng ta sẽ cần một cái sự yên lặng ạ. 네. 문제가 생기면요, Khi mà có vấn đề ạ, 잠잠하는 것이 제일 좋습니다. cái việc mà chúng ta yên lặng là cái điều tốt nhất ạ. 대부분의 문제들은 말로 인해서 생기는 거예요. Đại đa số vấn đề nó phát sinh từ lời nói ạ. 잘 이렇게 교회에 보세요. Chúng ta nhìn kỹ ở trong hội thánh mà xem ạ. 말 때문에 많은 일이 생깁니다. Vì lời nói mà phát sinh rất nhiều vấn đề ạ. 그러니까 잠잠하는 게 좋아요. Và vậy nên cái việc im lặng là tốt nhất ạ. 문제 생기면 그냥 딱 입 닫는 것이 좋습니다. Khi mà xảy ra vấn đề thì mình ngậm miệng lại luôn ạ. 그리고 시간이 지나면 다 그것이 해결되게 돼 있어요. Và đợi thời gian trôi qua thì mọi vấn đề nó sẽ được giải quyết ạ. 우리가 믿음에 관한 일을 할 때는 Khi mà chúng ta làm những việc liên quan đến đức tin ạ, 잠잠하는 것이 좋은 겁니다. thì chúng ta cần có sự im lặng ạ. 하나님 하시거든요. Đức Chúa Trời sẽ làm ạ. 네, 억울한 게 있어도 그냥 잠잠한 게 좋아요. Dù có điều oan ức thì chúng ta cứ yên lặng. 좀 뭐 꼭 풀어야 되는 문제가 아니라면은 Nếu như không phải là một vấn đề nhất định cần phải giải quyết và giải tỏa, 지나가면 다 풀립니다. thì thời gian trôi qua nó sẽ được giải quyết ạ. Nó sẽ được giải tỏa. 우리 예수님께서도 Kể cả Đức Chúa Giêsu của chúng ta 털 깎는 자 앞에서 잠잠한 어린 양 같다고 그랬죠? đã được nói giờ Chúa giống như là chiên con im lặng trước người hớt lông, đúng không ạ? 네, 예수님 잠잠하신 분이거든요. Đức Chúa Giêsu chính là đấng im lặng ạ. 예, 침묵하셨습니다. Ngài đã im lặng ạ. 필요한 말만 하신 거예요. Ngài chỉ nói những điều cần thiết ạ. 에레미야 애가에 보면은 Ở trong sách ca thương ạ, 사람이 젊어서 멍에를 매는 것이 좋다고 ở 하셨는데 trong đó nói là con người mang ách khi còn trẻ thì là tốt ạ. 혼자 앉아서 잠잠할 것은 Cần im lặng 앉아서 잠잠하게 멍에를 매는 거예요. và cần ngồi xuống im lặng và mang ách ạ. 하나님의 일을 할 때도 Kể cả khi mà làm công việc của Đức Chúa Trời ạ, 뭐 말을 많이 할 필요가 없어요. mình không cần phải nói nhiều quá ạ. 그 수고하는 모든 것들은 다 드러나게 돼 있습니다. Tất cả mọi cái sự vất vả của mình nó sẽ được bày tỏ ra bên ngoài ạ. 말을 최대한 아끼는 것이 지혜로운 거죠. Tốt nhất là chúng ta nên kiệm lời, đó là sự khôn ngoan ạ. 그리고 하나님이 말하라고 하실 때 Khi mà Đức Chúa Trời nói là phải nói, 그때 말해야 됩니다. thì lúc đó mình phải nói ạ. 욥기에 보면 엘리후라는 사람이 등장을 하죠. Ở trong sách Gióp thì có nói đến Eli-hud, đúng không ạ? 엘리후 아시죠? Mọi người biết Eli-hud không ạ? 막 욥의 세 친구들이 욥을 말로 힘들게 했어요. Ba người bạn của Gióp ạ đã nói những cái lời khiến cho Gióp rất là mệt mỏi ạ. 그 엘리후는 Nhưng mà Eli-hud ạ, 그것을 보고 참았어요. nhìn vào điều đó đã nhịn ạ. 말을 참았다고요. Ông đã nhịn không nói ạ. 얼마나 말하고 싶었겠어요. Ông muốn nói biết bao đây ạ. 근데 참고 Nhưng 참았습니다. mà ông cứ nhịn ạ. 엘리후가 이제 나이가 어렸거든요. Eli-hud tuổi còn nhỏ, còn trẻ ạ. 그리고 엘리후의 말은 이 욥기 마지막 부분에 등장을 하잖아요. Và lời nói của Eli-hud được xuất hiện vào cái phần cuối của sách Gióp, đúng không ạ? 그 엘리후의 말을 듣고 욥이 부끄러워졌습니다. Và khi mà nghe lời nói của Eli-hud thì Gióp đã cảm thấy xấu hổ ạ. 욥이 부끄러웠죠. Gióp đã xấu hổ, đúng không ạ? 그러니까 너무 적절한 말을 한 거예요. Tức là ông nói một cái lời rất phù hợp ạ. 적절한 때에 Vào thời điểm phù hợp, 적합한 말을 한 겁니다. nói một cái lời phù hợp ạ. 그러니까 말을 안 해야 될 때가 있고 Có lúc mình không nên nói ạ. 말을 해야 될 때가 있는 Nhưng 거예요. mà cũng có lúc mình phải nói ạ. 우리가 전도의 말은 해야 되잖아요. Chúng ta phải nói lời truyền giảng, đúng không ạ? 때를 얻든지 못 얻든지 전도하라고 그랬잖아요. Chúng ta nói là hãy truyền giảng dù trong thuận cảnh hay nghịch cảnh, đúng không ạ? 해야 되는 말이 있고 Có lời mình phải nói ạ. 하지 말아야 되는 말이 Nhưng 있습니다. mà cũng có những lời mình không nên nói ạ. 그 이스라엘 백성들의 모습이 그것을 보여줍니다. Hình ảnh của dân Israel cho chúng ta thấy điều này ạ. 그리고 13바퀴를 다 돌고 나서 Và sau khi mà họ đi vòng quanh thành trong 13 ngày ạ, trong 13 lần ạ, 여리고 성이 무너졌어요. thành Jericho đã bị sụp ạ.
이스라엘 백성들이 이제 제사장이 나팔을 불고 Khi mà thầy tế lễ của Israel thổi kèn 이스라엘 백성들이 함성을 지를 때 và toàn bộ dân Israel cùng hợp xướng hô vang 여리고성이 무너졌습니다. thành Jericho đã bị đổ sụp xuống 학자들은 Các nhà học giả đã phân tích rằng 이때 이제 큰 지진이 났다라고 thời, 말을 합니다. thời điểm này đã xảy ra một trận động đất lớn 하나님이 땅을 흔들어 버리신 거예요. Đức Chúa Trời làm cho đất rung chuyển 무너졌어요. và làm cho thành đó bị đổ sụp xuống 외칠 때는 다 같이 외쳐야 돼요. Và khi mà hô là tất cả cùng phải hô 우리가 이 수양에 가는 것도 같이 외치는 거예요. Khi mà chúng ta đi hội tu dưỡng mùa hè như thế này cũng vậy, tất cả chúng ta cùng hô vang 같이 하는 게 필요하잖아요. Mình cần làm cùng nhau 예루살렘 성전 건축한 사람들의 명단이 Danh sách của những người xây dựng đền thờ Jerusalem 성경에 기록돼 있잖아요. được ghi chép ở trong Kinh Thánh đúng không 성벽을 재건했던 그 사람들의 수가 다 기록이 돼 있습니다. Số người mà xây dựng cái tường của đền thờ cũng được ghi ra ở trong Kinh Thánh 그 말은 하나님께서 수를 세고 계신다는 뜻이에요. Điều đó mang theo ý nghĩa là Đức Chúa Trời là đấng sẽ đếm số 하나님이 그것을 세고 계시는 Đức Chúa 거예요. Trời đang đếm điều này 함께 하는 게 필요합니다. Mình cần làm cùng nhau 함께 외쳐야 되죠. Mình cần phải hô vang cùng với nhau đúng không 거기에 힘이 있는 거예요. Từ đó mà có sức 그리고 이 때가 되면은 Và khi mà đến thời điểm 여리고 성이 무너지는데 thành Jericho sẽ sụp xuống 한 번에 무너지는 거예요. Nó sụp xuống ngay trong một lần 그것을 기다려야 됩니다. Mình phải chờ điều đó 우리가 선을 행하되 낙심치 말 것은 때가 이름에 우리가 피곤하지 아니하면 때가 이름에 거둘라 그랬죠? Ở trong Kinh Thánh đã nói rằng chớ nản lòng khi làm việc thiện vì khi đến mùa thì chúng ta sẽ gặt 한 번에 무너진다 이 말이에요. Có nghĩa là trong một lần nó sẽ bị sụp xuống 예, 누가복음 18장. Chúng ta cùng mở sách Luca đoạn 18 누가복음 18장. Luca đoạn 18 누가복음 18장 1절입니다. Luca đoạn 18 câu 1 항상 기도하고 낭망치 말아야 될 것을 저희에게 비유로 하여 가라사대 어떤 도시에 하나님을 두려워 아니하고 사람을 무시하는 한 재판관이 있는데 그 도시에 한 과부가 있어 자주 그에게 가서 내 원수에 대한 나의 원한을 풀어주소서 하되. Câu 2 câu 3 Ngài phán, trong thành kia có một quan tòa không kính sợ Đức Chúa Trời, cũng không vị nể ai cả. Một bà góa trong thành đó cứ đến thưa với quan tòa, xin hãy xét xử công minh cho tôi để chống lại kẻ thù tôi. 이 과부가 Bà góa này 원한이 있어서 đã có nỗi oán hận 불의한 재판관을 계속 찾아갔잖아요. Bà này liên tục tìm đến vị quan tòa kia đúng ạ. 여리고 성을 돈 겁니다. Giống như việc bà đang đi vòng quanh thành Jericho 4절. Câu 4 그가 얼마 동안 듣지 아니하다가 후에 속으로 생각하되 내가 하나님을 두려워 아니하고 사람을 무시하나. Quan tòa từ chối một thời gian, nhưng sau đó ông tự nhủ, dù ta không sợ trời cũng chẳng nể người. 그가 얼마 동안 듣지 아니하다가 Ở đây còn nói là quan tòa từ chối một thời gian 한 번에 바뀌었어요. Trong một lần ông đã thay đổi 마음이 바뀌었다고요. Có nghĩa là tấm lòng của ông đã thay đổi 이 과부의 청을 들어줘야 되겠다. Ông thay đổi rằng mình phải lắng nghe cái lời thỉnh cầu của bà góa này mới 여리고 được. 성이 무너진 거예요. Thành Jericho bị sụp 그러니까 무너지는 것은 한 번에 무너진다고. Bị sụp là bị sụp ngay trong một lần 여리고 성을 끝까지 여리고 성을 도는 중간에는요. Trong lúc mà họ đi vòng quanh thành Jericho 아마 여리고 성이 진짜 무너질까? có lẽ rằng họ có suy nghĩ rằng liệu rằng cái thành này có sụp không nhỉ? 여리고 성이 무너질 기미가 안 보였을 거예요. Có lẽ là họ không thấy được một cái tia hy vọng nào trong cái việc là thành Jericho nó sẽ bị sụp 그런데 Tuy nhiên 다 돌릴까요? khi mà họ đi vòng quanh hết 때가 되니까요. đến thời điểm 한 번에 무너졌잖아요. cái thành đó đã sụp xuống trong một lần đúng không ạ? 우리가 이거 믿어야 됩니다. Chúng ta phải tin điều này 신명기 8장에도 보면은 Ở trong Phục truyền luật lệ ký đoạn 8 장이요? 신명기 8장 한번 Ở trong 찾아볼까요? Phục truyền luật lệ ký đoạn 8 chúng ta cùng tìm 신명기 8장 Phục truyền luật lệ ký đoạn 8 16절입니다. Câu 16
내 열조도 알지 못하던 만나를 광야에서 내게 먹이셨나니 이는 다 너를 낮추시며 너를 시험하사 마침내 내게 복을 주려 하심이었느니라. Trong hoang mạc, Ngài cho anh em ăn mana, thức ăn mà tổ phụ anh em chưa từng biết, cho anh em nếm trải đói khổ và thử thách để cuối cùng ban phước hạnh cho anh em. 마침내 복. Để cuối cùng ban phước hạnh. 예, 결국에는 복입니다. Cuối cùng là phước à? 결국에는 복이에요. Cuối cùng là phước à? 근데 그 복이 언제 내려오냐? Nhưng 그건 모르죠. nhưng mà phước đó nó sẽ tuôn đổ xuống khi nào thì chúng ta chưa biết à? 예, 여리고성이 무너질 때가 있습니다. Sẽ có thời điểm mà thành Jericho bị đổ sụp xuống à? 한 번에 무너져 내리는 거예요. Nó đổ sụp ngay trong một lần à? 조금씩 무너지는 Chứ 게 không 아니에요. phải là đổ sụp từng tí một à? 우리가 전도하는 모든 사람들 그렇습니다. Tất cả người mà chúng ta truyền giảng cũng vậy à? 그 마음이 한순간에 바뀌는 때가 옵니다. Sẽ đến một thời điểm mà tấm lòng của người đó thay đổi trong khoảnh khắc ạ. 그것을 위해서 도는 거예요. Và mình đi vòng quanh thành đó vì điều này ạ. 예. 그러니까 돌 때는 참 힘들 거예요. Khi mà đi vòng quanh thì sẽ mệt ạ. 예. 왜냐하면 변화가 없으니까. Tại vì thấy nó không có sự thay đổi ạ. 불신의 마음이 올라오죠. Tấm lòng bất tín nó sẽ nổi lên đúng không ạ? 이게 될까? Liệu rằng có được không ta? 이게 정말 될까? Liệu rằng có được không nhở? 우리 가족들이 전도가 될까? Gia đình của mình liệu rằng có truyền giảng được không nhở? 가족들이 변화가 될까? Gia đình của mình liệu có thay đổi không nhở? 또 우리 마음이 Tấm lòng của 변화될까? chúng ta liệu rằng có thay đổi không? 내 연약한 마음이 변화가 될 수 있을까? Tấm lòng yếu đuối của mình liệu rằng có thay đổi không? 내 연약한 그런 삶이 Đời sống yếu đuối của mình, 버리지 못한 것들이 những cái điều mà không bỏ đi được của mình, 무너질 수 있을까? liệu rằng có bị sụp đổ không? 네, 한 번에 된다고요. Có ạ, nó sụp đổ ngay trong một lần ạ. 한 번에 바뀔 수 Nó 있어요. có thể thay đổi ngay trong một lần ạ. 마음이라는 것이 한 번에 바뀔 수 Tấm lòng 있습니다. có thể thay đổi ngay trong một lần ạ. 예, 그때를 위해서 도는 거예요. Mình đi vòng quanh vì điều đó ạ, vì thời điểm đấy ạ. 예, 순종이란 거는 절대 손해가 아닙니다. Sự vâng phục tuyệt đối không phải là điều thiệt hại cho mình ạ. 다니엘의 세 친구들이 Ba người bạn của Daniel 그리 아니하실지라도 이랬습니다. đã nói rằng cho dù đấng ấy không làm, 본인들은 bản thân họ, 하나님이 도와주실 것을 확신하는데 tức là bản thân họ chắc chắn là Đức Chúa Trời sẽ giúp đỡ. 하나님이 도와주시지 않으실지라도 Nhưng cho dù nếu Đức Chúa Trời không giúp đỡ đi nữa ạ, 절대 손해 아니다 이 말이에요. thì tuyệt đối cũng không phải là bị thiệt ạ. 우리가 순종하는 것은 절대 손해가 Cái 아닙니다. việc mà chúng ta vâng phục tuyệt đối không phải là việc bị thiệt ạ. 이 땅에서 갚아주시지 않는다면은 Nếu như mà Chúa không báo trả khi mà chúng ta còn ở trên đất này ạ, 하늘에서 갚아주실 거예요. thì Chúa sẽ báo trả ở trên trời ạ. 그러지 않겠습니까? Chẳng phải là như vậy hay sao ạ? 이 여리고성이라는 아주 견고한 성, Thành Jericho, một thành rất kiên cố, 또 두려운 성이 là một thành sợ hãi. 어떻게 무너졌습니까? Làm thế nào thành đó đã có thể bị sụp đổ ạ? 이거는 승리의 원리. Đây là nguyên lý của việc chiến thắng ạ. 우리도 똑같이 하면은 승리할 수 있습니다. Nếu như chúng ta làm tương tự chúng ta cũng có thể chiến thắng ạ. 예. 우리가 이 수양회를 앞두고 Đứng trước hội tu giữa mùa hè ạ, 똑같이 해야 됩니다. chúng ta cũng phải làm tương tự ạ. 할례를 해야 됩니다. Chúng ta phải cắt bì, 또 유월절을 지켜야 됩니다. chúng ta phải giữ lễ vượt qua. 그리고 주님이 우리의 주인 되신다는 것을 상기해야 됩니다. Và chúng ta phải ghi nhớ và đặt để Chúa là chủ nhân trong đời sống của chúng ta ạ. 그리고 말씀대로 Và 순종하는 것이 chúng 필요합니다. ta phải vâng phục theo như lời của Chúa ạ. 예, 그 순종은 어려운 거 아닙니다. Sự vâng phục đó không phải là điều khó ạ. 그런데 그 간단한 일을 Tuy nhiên một cái việc đơn giản như vậy 반복해야 됩니다. chúng ta phải lặp lại ạ. 반복하는 겁니다. Chúng ta cần phải lặp lại ạ. 그리고 그 가운데 말하지 말라고 그랬습니다. Và trong đó Chúa có nói là đừng có nói ạ. 예. 믿음을 격려해야 됩니다. Mình 서로. phải động viên đức tin cho nhau ạ. 믿음과 관련된 말을 하십시오. Mình phải nói những cái lời liên quan đến đức tin ạ. 믿음과 관련된 행위를 하십시오. Mình hãy làm những việc liên quan đến đức tin ạ. 그러면 승리할 수 Như 있습니다. vậy thì có thể giành chiến thắng ạ. 그리고 인내를 온전히 이루라고 했거든요. Và Chúa đã nói là sự nhẫn lại, sự kiên nhẫn là nó phải được duy trì một cách hoàn hảo ạ. 끝까지 기다리면 Nếu mình chờ đợi đến cùng ạ, 결국에 무너집니다. thì nhất định nó sẽ sụp ạ. 우리는 우리가 할 수 있는 일만 하면 돼요. Chúng ta chỉ cần làm những việc mình có thể làm là được ạ. 그 요단강에 물을 그 나아만 장군에게 요단강에 가서 7번 몸을 씻으라고 했으면 Giống như việc nói với tướng quân Naaman hãy đến sông Giô-đanh tắm 7 lần thì sẽ được khỏi ạ. 씻으면 되잖아요. Thì chỉ cần tắm ở đó thôi ạ. 그리고 그 믿음을 격려했던 그 하인들이 있었잖아요. Và đã có những cái hạ thần động viên về mặt đức tin cho Naaman đúng không 그죠? ạ? 그리고 함께 하면은 훨씬 더 격려가 많이 Và 됩니다. nếu như làm cùng nhau thì sẽ có cái sức động viên lớn hơn ạ. 함께 하면 훨씬 더 힘이 커진다고요. Càng làm cùng nhau thì sức càng lớn ạ. 힘든 일도 함께 하면 즐거워요. Kể cả việc mệt làm cùng nhau sẽ cảm thấy vui ạ. 근데 아주 간단한 일도 혼자 하면은 Nhưng mà nếu như kể cả là một việc đơn giản mà lại làm một mình ạ 힘들 수 있어요. thì có thể cảm thấy mệt mỏi ạ. 네.
이 신앙생활 함께 하는 겁니다. Đức tin là làm cùng nhau ạ. 그리고 이 전쟁도 함께 하는 겁니다. Việc chiến tranh cũng là cùng nhau ạ. 함께 돌았어요. 함께. Cùng nhau đi vòng quanh ạ. 그래서 이번에 Lần này ạ, 판티에세 여리고성을 무너뜨립시다. chúng ta hãy cùng làm đổ sụp thành Jericho ở Phan Thiết nha. 거기에 정말 강팍한 분들이 많이 오실 것 같아요. Lần đó thầy suy nghĩ rằng lần này ạ sẽ có rất nhiều những người với tấm lòng cứng cỏi 아주 đến ạ. 마음이 딱딱하신 분들이 오실 것 같아요. Sẽ có những người tấm lòng cứng như đá đến ạ. 그냥 우리는 말씀대로 하는 거예요. Chúng ta thì cứ làm như lời của Chúa thôi ạ. 하나님 약속이 있으니까 Có lời hứa của Đức Chúa Trời dành cho chúng ta rồi ạ. 우리가 참여하고 Thì chúng ta cứ tham gia, 우리가 열심히 전도하고 chúng ta truyền giảng chăm chỉ, 또 오시는 분들 불편하지 않게 준비 잘하고 chúng ta chuẩn bị thật tốt và đối đãi để sao cho những người mới đến không có cái điều gì là cảm thấy bất tiện ạ. 우린 여리고성만 돌면 됩니다. Và chúng ta chỉ cần đi vòng quanh thành Jericho là được ạ. 많이 무너졌으면 좋겠네요. Rất là mong rằng lần này sẽ có nhiều thành Jericho bị sụp ạ. 네, 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 아버지 하나님, 저희들을 구원해 주신 것 참으로 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương và ân điển đã cứu vớt chúng con. 성경을 통해서 신앙의 원리를 저희들에게 알려주심을 Chúng con cảm 감사드립니다. tạ ơn Chúa vì Ngài đã cho chúng con biết về nguyên lý của đức tin thông qua sách Kinh Thánh. 우리 주변에도 여리고성과 같은 존재들이 많이 있습니다. Chúa ơi, xung quanh chúng con cũng có nhiều tồn tại giống như thành Jericho, 우리 마음에도 있고 cũng có 우리- tấm lòng của chúng con. 또 우리 가족 안에도 있고 Ở trong giữa gia đình của chúng con cũng có. 우리가 전도하는 모든 사람들 속에서 Và trong tất cả những người mà chúng con truyền giảng cũng có. 그 모습을 보고 있습니다. Cũng đang nhìn thấy hình ảnh này. 주님, 저희들 도와주셔서 Xin Chúa giúp đỡ chúng con. 믿음을 더해 주시고 Xin Chúa ban thêm cho chúng con đức tin. 또 주님께서 알려주신 이 승리하는 원칙대로 우리 행할 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể làm theo đúng cái nguyên tắc chiến thắng của Chúa. 이번에 많은 주의 역사가 일어나기를 간절히 Chúng 소원합니다. Chúng con khao khát mong muốn lần này có nhiều công việc của Chúa được xảy ra. 우리의 소원을 우리 마음에 있는 전도의 소원을 풀어주시고 Xin Chúa giải tỏa cái ước muốn truyền giảng trong tấm lòng của chúng con. 우리 여리고성이 무너지는 그 귀한 경험을 우리 모두 할 수 있도록 Xin Chúa giúp đỡ 도와주시옵소서. để cho tất cả chúng con đều có cái trải nghiệm quý báu là làm cho thành Jericho bị đổ sụp. 이제 일주일 열흘 Bây 남았습니다. giờ chỉ cần khoảng còn một tuần 10 ngày nữa thôi ạ. 남은 시간 동안 필요한 것들 준비할 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể chuẩn bị tất cả những điều cần thiết. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 그 저기 인사할 분이 한 분 계신데요. Và có một vị thì